30 năm trước, tôi là kẻ nghiện cờ bạc, chính tay tôi đã đẩy vợ con mình đến bước đường cùng phải nhảy xuống biển tự vẫn. Kể từ đó, tôi hối cải hoàn lương, tay trắng làm nên cơ nghiệp bạc triệu, nhưng cả đời chẳng dám đi bước nữa. Về già, lâm bệnh nặng, lòng tôi vẫn canh cánh nỗi nhớ vợ con, cứ ngỡ đời mình thế là hết. Nào ngờ khi mở mắt ra, đập vào mắt tôi lại là căn nhà cũ nát, gió lùa năm xưa. Tầm mắt dần rõ nét. Tôi thấy con gái nhan nhan 3 tuổi đang co ro góc tường, gương mặt nhỏ lem lúp nước mắt, đôi mắt sưng đỏ vì khóc. Bên cạnh là mụ đàn bà béo mầm, đang đếm xấp tiền nhàu nát trên bàn. Đầu óc tôi bỗng nổ tung. Chính ngày này, tôi vì đỏ đen mất trí, đã đem con gái ruột 3 tuổi bán cho bọn buôn người để trừ nợ. Kiếp trước tôi nhớ rõ, sau khi con bị bắt đi, tôi chẳng thèm ngoái nhìn lấy một cái, quay lưng đi thẳng tới sông Bạc. Tô Huyền Thanh điên cuồng chạy khắp làng tìm con, cuối cùng ngất lịm bên bờ sông, từ đó đổ bệnh không gượng dậy nổi. Còn tôi thì cứ đâm đầu vào cờ bạc, đến mức người thân quay lưng, bạn bè xa lánh. Không ngờ ông trời lại cho tôi cơ hội làm lại, lại còn đúng vào cái thời điểm nghiệt ngã này, đủ 300 đồng. Mụ đàn bà trung niên kia đã đếm xong tiền. Mụ hất hàm về phía tôi, rồi cúi xuống định lôi con bé Nhan Nhan đi. Tôi vội nắm chặt lấy cổ tay mụ, không bán nữa. Mày dám giỡn mặt với tao à? Giấy trắng mực đen, điểm chỉ cả rồi đấy. Tôi bảo là không bán nữa. Tôi hất tung xấp tiền trên bàn xuống đất, quay người ngồi tụp xuống, đưa tay về phía Nhan Nhan đang ở góc tường. Con bé sợ hãi run cầm cập, cố thu mình vào góc, ánh mắt nó nhìn tôi đầy sợ hãi. Nhan Nhan đừng sợ, bố không bán con nữa. Không bao giờ bán con nữa. Giọng tôi nghẹn lại, hốc mắt nóng ran. Mày cứ đợi đấy, nợ của Triệu Ma Tử thì mày liệu mà lấy mạng ra trả. Từ góc phòng vang lên tiếng khóc nức nở. Tô Huyền Thanh tựa lưng vào tường, trượt xuống đất, tay bịt chặt miệng, vai run lên bần bật, dường như không dám tin vào những gì vừa xảy ra. Vợ tôi gầy rộc cả người, đôi mắt sưng húp, đỏ hoe, chẳng biết đã khóc bao lâu rồi. Tôi bế Nhan Nhan đứng dậy, nhìn quanh căn nhà cũ nát, mái tranh sơ xác, gió lạnh lùa qua lớp báo cũ dán cửa sổ, thốc thẳng vào nhà. Cái chum gạo sát tường mở toang, bên trong chẳng còn lấy một hạt cám. Huyền Thanh và Nhan Nhan mặc trên người bộ áo vá chẳng vá đục, môi tím tái vì rét. Nợ cờ bạc của Triệu Ma Tử vẫn đè nặng, hôm nay không bán con thì mai bọn chúng sẽ kéo đến tận cửa. Nhưng tôi không còn là kẻ vô dụng của kiếp trước nữa, ký ức của 30 năm sau vẫn in hằn rõ nét trong đầu tôi, chỗ nào có cơ hội, chỗ nào kiếm được tiền, tôi đều nắm rõ trong lòng bàn tay. Giờ không phải lúc để sướt mướt nhận lỗi, nếu hôm nay không kiếm được cái gì bỏ bụng thì dù tôi có hối cải, hai mẹ con họ cũng chẳng trụ nổi qua mấy ngày đói rét này. Phải kiếm tiền ngay lập tức, trả nợ, mua gạo để sống tiếp, rồi bù đắp lại từng chút một cho hai mẹ con họ. Tôi sẽ bù đắp tất cả. Tôi nén nỗi xót xa trong lòng, giọng khản đặc, tôi nói: Huyền Thanh, tôi không bán con nữa. Tôi ra ngoài một chuyến, tôi không còn mặt mũi nào nói thêm, quay người vơ lấy chiếc xô sắt rách vào cái móc sắt ở góc tường, đẩy cửa lao vào cơn gió lốc bụi mù. Giờ đang là đầu những năm 80. Đêm qua vừa qua một trận bão hiếm thấy, dựa vào mấy chục năm kiếp trước, lăn lộn ngoài biển khơi. Tôi hiểu rõ hơn ai hết, sau khi thủy triều rút sau trận bão này, những bãi đá ngầm hiểm trở mà người thường không dám tới, chắc chắn sẽ còn lại những hải sản quý hiếm. Tôi trành bãi cát bằng phẳng dân làng hay tới, dùng cả tay lẫn chân, leo lên Diêm Vương Tiêu nơi sóng đánh dữ dội nhất. Đá ở đây sắc như dao cạo, sơ sẩy là đổ máu ngay. Nhưng tôi chẳng màng tới nữa, dựa vào đôi mắt tinh tường, tôi thò tay vào một khe đá hẹp, vô cùng kín đáo. Một cơn đau nhói ập đến, tôi không những không rụt tay mà còn mừng rỡ khôn xiết, dùng sức giật mạnh. Một con nặng tới 4 cân, cặp càng to khỏe, con cua xanh hoang dã cực phẩm, càng to như tay trẻ con. Tôi ghì chặt khớp nó, lôi tuột ra ngoài. Chưa hết đâu, dưới kẽ đá kia còn bám 3-4 con trai hoang dã to bằng bàn tay. Đồ này sau này là hàng vô giá đấy, giờ cũng là của hiếm. Tôi lấy dòng biển buộc cua lại, xách thùng sắt chạy thẳng ra chợ hải sản thị trấn. Vừa tới chợ, một gã tiểu thương mặt mũi gian xảo liếc tôi, nó hét giá qua loa: Cua chết à? Thứ này chẳng có mấy thịt, cùng lắm tính giá cua thường thôi, 2 đồng tất cả. Tôi cười nhạt, biết ngay nó bắt nạt tôi là dân trải lưới. Tôi đáp lại bằng giọng dân nghề: 2 đồng về mà mua, định lừa ma à? Nhìn giải gạch cua này đi, nhìn cái càng này đi. Đây là cua gạch cực phẩm dưới hố sâu đấy. Còn mấy con trai hoang dã này nữa, thịt dày cộp, ít cũng phải 10 năm tuổi. Ông không biết hàng thì thôi, tôi đi tìm người biết xem hàng. Chú em mất tình thật đấy. Mớ này tôi lấy. Dứt lời, Tiền lão bản mặc áo tôn trung sơn đứng cạnh bước tới, mắt dán chặt vào mớ hàng trong xô tôi. Sau một hồi ngã giá, con cua xanh 4 cân cùng mấy con bào ngư này, ông ta hào phóng rút ra đủ 40 đồng tiền mặt. Phải biết rằng, thời buổi lương bình quân chỉ 20-30 đồng này. Số tiền này đúng là một gia tài. Cầm xấp tiền dày cộp trong tay, tôi không chút do dự lao vào cửa hàng Cung Tiêu, mua liền 10 cân thịt ba chỉ loại ngon nhất, 10 cân bột mì trắng, thậm chí chẳng chớp mắt.
mua cho Nhan Nhan túi kẹo sữa đại hồng táo con bé hằng mong ước, thứ mà đến nằm mơ con bé cũng thèm. Xách túi đồ nặng trĩu trên đường về nhà. Qua ván tàu, tình cờ gặp anh cả Trần Kiến Quốc. Anh đang mướt mồ hôi sau buổi bốc vác. Anh cả nhìn thấy tôi như vậy, tức giận ném phịch cái khăn mặt xuống đất. Xông tới chỉ thẳng vào mũi tôi mà mắng, đồ khốn nạn này. Có phải lại đi trộm đồ nhà ai để lấy tiền cờ bạc không? Huyền Thanh lấy phải chú đúng là khổ 8 đời. Nhìn tấm lưng còng vì mệt mỏi của anh cả, tôi không cãi lại, chỉ nghiêm túc nhìn anh cả. Em không trộm cắp, không cướp giật. Trần Kiến Hải em xin thề, từ nay về sau, em tuyệt đối không dính vào cờ bạc nữa, em sẽ tu chí làm ăn, lo cho gia đình mình tử tế. Anh cả sững người, nửa tin nửa ngờ nhìn tôi, dường như không dám tin, những lời này lại thốt ra từ miệng thằng nát rượu không ra gì như tôi, thốt ra từ miệng tôi. Anh thở dài, xua tay bảo tôi cút đi. Tôi rảo bước về nhà, đẩy mạnh cánh cửa gỗ khép hờ, đặt túi thịt và bột mì nặng trĩu lên bàn. Tô Huyền Thanh đang ngồi vá áo, nghe tiếng động, cô ngẩng đầu lên, ánh mắt chạm vào 10 cân thịt ba chỉ trên bàn, cùng sấp tiền dày cộp kia. Cô như bị rút cả sức lực, ngã quỵ xuống đất, nước mắt trào ra như vỡ đê. Kiến Hải, anh đi làm chuyện phi pháp gì thế này? Anh đi cướp cửa hàng Cung Tiêu à? Hay anh bán con Nhan Nhan rồi? Trả con lại cho tôi. Cô ấy như phát điên, lao vào đấm đá tôi, khóc nấc lên từng hồi, nhìn cô ấy sợ hãi như chim gặp cảnh cong. Tôi tự tát mình một cái thật đau, tôi quỳ một chân xuống, nhét sấp tiền vào tay cô ấy run bần bật. Huyền Thanh à? Nhìn anh này. Tôi đỏ mắt thề với trời. Số tiền này là anh đi bắt cua đá sáng nay, bán cho ông chủ vừa hải sản mà có, tiền sạch cả đấy. Từ nay về sau, tiền nong trong nhà, anh giao hết cho em giữ. Nếu anh còn dám giấu tiền đi đánh bạc, em cứ lấy dao chặt tay anh đi. Đánh gãy chân anh cũng được. Tô Huyền Thanh sững sờ, tay nắm chặt sấp tiền, ánh mắt lóe lên tia hy vọng không dám tin, nhưng người vẫn run lên vì sợ. Nửa tiếng sau, nồi thịt hầm tỏa hương thơm phức. Thịt ba chỉ nóng hổi được dọn lên. Tô Huyền Thanh kéo Nhan Nhan đang nuốt nước miếng ngồi nép một bên, vẫn giữ thói quen đợi tôi ăn trước. Cô ấy chẳng dám động đũa, tôi cố nén nỗi xót xa trong lòng. Tôi cầm đũa lên, gắp miếng thịt mỡ màng nhất, nhẹ nhàng thổi nguội, đưa tới bên miệng Nhan Nhan. Nhan Nhan ngoan, ăn thịt đi con. Nhan Nhan rụt rè nhìn mẹ, rồi lại nhìn tôi, cuối cùng không cưỡng nổi mùi thịt thơm. Con bé cắn một miếng, trên khuôn mặt nhỏ bỗng rạng rỡ vẻ hạnh phúc chưa từng có. Tôi quay sang nhìn Tô Huyền Thanh vẫn đang rơi lệ, khẽ nói đầy kiên định, ăn đi em. Vợ à? Trần Kiến Hải tôi trước đây không ra gì, nhưng từ nay, dù sóng gió có dữ dội thế nào, tôi cũng quyết không để hai mẹ con phải đói nữa. Đây mới chỉ là bắt đầu. Sau này nhà mình ngày nào cũng có thịt ăn, nguồn lợi gần bờ, đã bị lưới lớn lưới nhỏ trong thôn quét sạch từ lâu, ngoài mấy con cá tạp bé bằng ngón tay và đám cua đá chẳng đáng tiền, chẳng thể bắt được thứ gì giá trị. Con cua xanh hôm qua chỉ là của may mắn sau bão. Muốn thực sự đổi đời, để Huyền Thanh và Nhan Nhan bữa nào cũng có thịt, thậm chí dọn khỏi căn nhà tranh dồn nát này, tôi phải ra ngoài khơi. Ra khơi thì cần thuyền máy chịu được sóng gió. Cả cái du Tụ Loan này, người có thứ này, chỉ có lão già quái gở ít nói ở đầu làng. Trời vừa hửng sáng, đường chân trời mới hửng trắng. Tôi đã xách nửa chai rượu khoai để dành từ tối qua, gõ cửa nhà Căn Thúc. Ai đấy, đi báo tử cũng chẳng ai sớm thế này. Tiếng Căn Thúc lầm bầm trong cửa vọng ra. Tiếng bản lề cửa rít lên chói tai. Cánh cửa gỗ mở ra, Căn Thúc khoác chiếc áo mưa cao su đen cũ nát, tay cầm cái điếu cày khô khốc. Mặt lão nhăn nheo như quả óc chó khô, đôi mắt đục ngầu nhưng sắc lẹm của lão. Nhìn tôi từ đầu đến chân, nhận ra là tôi. Lão cười khẩy một tiếng, tôi tưởng ai. Hóa ra là thần bài, trần lừng danh của làng ta đây mà. Sao, tối qua thắng bạc à? Hay thua đến cái quần lót cũng chẳng còn, mà chạy đến đây vay tiền tôi? Giọng Căn Thúc đầy vẻ khinh bỉ. Cả cái làng này, ai mà chẳng biết tôi, Trần Kiến Hải, trước giờ là thằng khốn chẳng ra gì. Tôi mặc kệ ông ấy mỉa mai, tôi cười làm hòa, đưa nửa chai rượu khoai cho bác. Bác Căn ạ, cháu không vay tiền, cháu bỏ cờ bạc rồi, cháu muốn làm ăn tử tế nuôi gia đình. Cháu biết bác có chiếc thuyền máy trong sân, cháu muốn mượn bác ra khơi một chuyến. Căn Thúc nghe như thể vừa nghe chuyện nực cười nhất thế gian, rượu còn chưa bỏ mà đòi mượn thuyền. Cái loại như Trần Kiến Hải mày ấy à? Mày ngâm rượu đến hỏng cả não rồi à? Biển khơi sóng gió không có mắt đâu, thứ nát rượu chèo thuyền còn không xong, mà đòi lái thuyền của tao đi à? Mày muốn đâm chìm thuyền của tao, hay muốn nộp mạng cho Long Vương? Cháu không ra khơi xa đâu, cháu chỉ thả lưới quanh Hắc Giao Lĩnh thôi. Tôi nhìn thẳng vào mắt bác ấy, giọng bình thản và quả quyết. Căn Thúc nghe vậy, nhíu mày lại, cười khẩy to hơn. Hắc Giao Lĩnh á? Mày cũng dám nghĩ đấy?
Tối qua tao vừa thả 20 cái lồng cua ở đó, chẳng được cọng lông nào. Mấy hôm nay vùng đó quái gở lắm, nước đục ngầu cả rồi. Đến cái vảy cá cũng chẳng thấy, tôi về trắng tay đây này. Thằng cờ bạc như cậu mà cũng đòi đi vận may à? Tôi nhìn vẻ mặt chắc nịch của Căn Thúc. Trong đầu tôi, kinh nghiệm đi biển mấy chục năm kiếp trước ùa về. Tôi ngẩng đầu, hít hà vị mặn mòi của gió biển. Rồi chỉ tay ra phía xa, mấy đám mây phía chân trời kia, xếp lớp như vảy cá. Bác Căn à? Tối qua bác đặt lồng mà không được gì. Không phải do vùng nước đó có điểm đâu, mà là bác đặt sai chỗ rồi, bão vừa tan đêm qua. Gió tuy đã hẳn, nhưng sóng ngầm dưới đáy vẫn còn. Bác nhìn đám mây vảy cá kia xem, cộng thêm gió Tây Nam lúc chiều lên. Dòng hải lưu nóng lạnh lúc này đang hội tụ ngay phía đông Hắc Giao Lĩnh, tạo thành một đường phân cách dòng nước. Tôm cá không phải không có, mà là bị dòng nước ngầm này dồn hết xuống dưới vách đá phía nắng của Hắc Giao Lĩnh rồi. Căn Thúc khựng lại, tay cầm điếu thuốc treo lơ lửng giữa không trung, ánh mắt bác lần đầu lộ vẻ kinh ngạc. Tôi không dừng lại, nói tiếp, bác đặt lồng hôm qua. Chắc chắn bác vẫn theo lệ cũ, đặt lồng ở bãi cát bằng phẳng, đúng không? Vì sợ đá ngầm làm rách lồng. Nhưng nước biển đục lên, cua cá đều chui hết vào khe đá tránh nạn. Làm sao vào lồng của bác được? Nếu cháu đoán không nhầm, bác mà ra phía đông nam Hắc Giao Lĩnh, đặt lưới ở Yến Tử Khẩu lệch 30 độ. Dưới đáy không chỉ có cua, mà còn có cả đàn cá vàng, cá mú tránh sóng. Những lời này, từng câu từng chữ, đều chạm đúng tim đen lão ngư dân. Đó là kinh nghiệm xương máu. Phải bám biển mấy chục năm mới đúc kết được. Căn Thúc nhìn chằm chằm vào tôi, như nhìn một kẻ quái dị, lão không sao hiểu nổi, một kẻ suốt ngày cờ bạc rượu chè. Sao lại hiểu được những điều này, bí mật của biển cả mà chính lão cũng chỉ biết lõm bõm. Lão im lặng suốt 1 phút, Căn Thúc giật lấy chai rượu khoai trong tay tôi, bật nút, tu một hơi. Yết hầu chuyển động, được lắm thằng bé. Lời cậu nói có lý đấy. Chỉ riêng cái nhãn quan nhìn nước này của cậu thôi. Hôm nay bác phá lệ một lần. Thuyền ở ngay phía sau đấy, dầu ở bến đã đổ đầy. Lưới cũng sẵn sàng cả rồi. Nhưng bác nói trước, bác không lấy tiền thuê thuyền. Nếu hôm nay cháu có thể từ chỗ cháu nói, kéo về được 100 cân cá ra hồn, bác không chỉ cho cháu mượn thuyền, mà tháng tới, cái suất thu mua ngoài biên chế của đội đánh bắt thị trấn, bác sẽ muối mặt đi xin cho cháu. Nhưng nếu cháu chỉ khoác lác mà về tay không, thì sau này thấy mặt bác, hãy cút cho xa. Chốt vậy nhé. Bác căn cứ chờ xem cháu thể hiện. Tôi cười tâu toét, quay người sải bước ra bến. Bước lên chiếc thuyền nan bám đầy vỏ hàu. Thành thục quay, tay quay máy dầu. Tiếng máy nổ giòn, khói đèn phụt ra, tôi điều khiển tay lái. Rẽ màn sương sớm, thẳng tiến ra Hắc Giao Lĩnh ngoài khơi, đối mặt gió lớn và sóng dữ, máu trong người tôi như sôi lên, ký ức mấy chục năm ùa về trọn vẹn. Nhờ nắm rõ địa hình trong lòng bàn tay, tôi tìm chính xác vị trí Yến Tử Khẩu. Chỗ này nước chảy xiết quá, thuyền thường chẳng ai dám bén mảng tới, nhưng tôi thì lách như con cá trạch. Lái thuyền nan luồn lách giữa hai tảng đá lớn. Thả tấm lưới chìm dài 100 mét, thả xuống đáy biển thật chuẩn, ngay đúng khe vực ngầm dưới kia. Chờ đợi sao mà lâu và sốt ruột thế. 2 tiếng sau, thấy nước bắt đầu rút. Tôi nghiến chặt răng, hai tay nắm chặt lấy dây cáp, hét lớn một tiếng rồi kéo lưới. Nặng quá, dây lưới căng như dây cung. Siết đau cả lòng bàn tay, nhưng lòng tôi sướng rơn. Phen này chắc chắn là mẻ cá lớn. Lưới dần nổi lên mặt nước. Nước biển bắt đầu cuộn trào, khi tôi dùng tời kéo lưới lên, vừa ra khỏi mặt nước. Nắng sớm vừa vặn chiếu vào. Ánh vàng chói lóa cùng màu sắc rực rỡ, suýt làm tôi lóa mắt. Mấy chục con cá to bằng bàn tay, cá hoàng đao vàng óng, đang quẫy đuôi tuyệt vọng trong lưới. Càng phấn khởi hơn là, dưới đáy lưới còn có 7 con nữa, 8 con cá mú hoang dã to phát khiếp, con nào con nấy nặng 5-6 cân, béo múp míp, thậm chí còn lẫn cả chục con cua đá to tướng. Trời không phụ người bao giờ. Mẻ lưới này ít cũng phải 150 cân. Mang ra chợ đen ở thị trấn thời này thì đúng là món hời khiến người ta đỏ mắt. Tôi nhanh tay đổ cá vào khoang nước, tăng hết tốc lực, chở đầy hy vọng trên thuyền, hướng thẳng về nhà. Nhưng lúc này tôi đâu có biết, tại căn nhà tranh rách nát ở Du Thụ Loan, chỉ vì chút thịt mua hôm qua mà đã nổi lên một trận sóng gió. Tâm trạng Tô Huyền Thanh hôm nay, suốt 3 năm làm vợ tôi, là ngày thấp thỏm nhưng cũng rạng rỡ nhất. Trời chưa sáng, cô ấy đã dậy rồi, nhìn bột mì trong chum và miếng thịt ba chỉ trong bát trên bếp, cô ấy tự véo mình mấy cái, mới dám tin đây không phải là mơ. Nhan Nhan vẫn đang ngủ, cô ấy sợ thịt hỏng, liền cẩn thận cắt lấy một nửa, thái thành lát mỏng, thêm chút cải khô để dành, cho vào nồi ninh như. Ánh lửa bập bùng soi rõ gương mặt gầy gò, mùi thịt thơm nức theo ống khói bay ra ngoài. Giữa buổi sáng mà nhà nhà còn chẳng đủ lương thực ăn, mùi hương ấy thật quá đỗi ngang ngược. Cánh cổng vốn đã siêu vẹo, bỗng bị ai đó đạp mạnh một cái, cánh cửa gỗ kêu lên kéo kẹt đầy đau đớn. Huyền Thanh giật bắn mình, suýt nữa thì đánh rơi cả môi xào. Cô ló đầu ra xem, thấy một mụ đàn bà vạm vỡ,
mặt mày bặm trợn nghênh ngang bước vào. Đôi mắt xếch như đèn pha, đảo quanh sân nhà. Cái mũi hít hà liên tục. Đó chính là chị dâu cả của tôi, Lưu Kim Hoa, vợ của Kiến Quốc. Mụ này nổi tiếng là kẻ đanh đá trong làng. Tham tiền hám lợi, chỉ trực chờ chiếm lợi, chẳng ít lần bắt nạt người yếu thế. Huyền Thanh kêu lên. Tôi cứ tưởng ai sáng sớm đã không muốn sống yên ổn, mà lại đi nấu thịt rồng thế này. Hóa ra là thím Hai. Cô đấy à? Đôi mắt Lưu Kim Hoa dán chặt vào nồi, mắt dán chặt vào nồi gang đang bốc khói trên bếp, nuốt nước miếng ừng ực, chân đã từ bước lại gần từ lúc nào. Bác dâu, sao bác lại tới đây? Huyền Thanh theo bản năng co rúm người lại, vô thức chắn trước mặt bếp. Tôi tới thì sao nào? Tôi không được tới à? Lưu Kim Hoa chống nạnh, đảo cặp mắt hình tam giác, mỉa mai chửi bới. Tô Huyền Thanh, thằng chồng cô, cái loại Trần Kiến Hải vô dụng đó, có phải lại đi làm mấy trò trộm cắp, móc túi, hay giết người cướp của rồi không? Không thì cái nhà cô, nghèo đến mức chuột cũng phải rơi nước mắt này. Lấy đâu ra tiền mua miếng thịt ba chỉ béo ngậy thế kia? Thịt này chắc chắn là đồ bất chính, biết đâu là đồ ăn cắp ở cửa hàng cung tiêu nào đó. Không phải đâu, Kiến Hải không ăn trộm thịt. Là tiền anh ấy tự kiếm được, mua bán đàng hoàng ạ. Huyền Thanh tuy sợ hãi, nhưng nghe người ta vu khống, cô vẫn cắn môi phản bác, là tiền kiếm được ạ. Phỉ, nó á. Trần Kiến Hải ngoài việc biết cầm thìa, thì còn làm được cái trò trống gì, hay là đi nhặt vỏ sò ngoài biển. Lưu Kim Hoa chẳng tin nửa lời, mụ ta đưa đôi bàn tay tham lam gạt phát Huyền Thanh ra, định rửa nắp nồi, đồ ăn cắp này, ăn vào là nát ruột nát gan đấy. Nhà tôi thằng đại hổ, nhị hổ đang tuổi ăn tuổi lớn, đói kêu suốt. Thôi, nồi thịt này coi như chỉ dâu tích nước hộ các người. Tôi mang về cho bọn trẻ lót dạ trước. Kẻo công xã kiểm tra lại không giải trình được, đây rõ ràng là cướp ngày. Nếu là trước đây, Huyền Thanh đã sợ hãi trốn vào góc nhà khóc lóc, mặc cho Lưu Kim Hoa vét sạch. Cướp trắng mọi thứ ăn được, nhưng hôm nay, nghĩ đến lời thề đêm qua để giữ lại nồi thịt này, nghĩ đến con bé Nhan Nhan đang ngủ mơ chóp chép miệng, người đàn bà vốn yếu đuối ấy, không biết lấy đâu ra sức lực, lao tới, ôm chặt lấy mép nồi sắt nóng hổi. Dù tay bị bỏng đỏ rát cũng không hé răng. Chị dâu, chị, không được lấy đi. Đây là Kiến Hải mua cho Nhan Nhan ăn, 3 năm rồi con bé chưa được bữa thịt tử tế nào. Tôi xin chị, tha cho nhà tôi đi. Xin chị tha cho nhà tôi. Đồ khốn, buông tay ra. Lưu Kim Hoa thấy Tô Huyền Thanh dám chống đối, lập tức nổi trận lôi đình, giơ bàn tay to như cái quạt lên, định tát thẳng vào gương mặt gầy gò, xanh xao của Tô Huyền Thanh. Mày muốn làm phản à? Tao là chị dâu, cũng như mẹ mày đây, tao ăn miếng thịt mày ăn trộm thì đã sao? Ngay lúc bàn tay thô kệch ấy sắp giáng xuống, một tiếng bộp vang dội, ngoài cổng, một cái thùng nước nặng trịch bị ai đó ném mạnh xuống sân bùn đất. Nước lẫn bùn bắn tung tóe lên cao. Nắp thùng văng ra, 7-8 con cá đuối vàng óng, mỗi con hơn cân, cùng 2 con cá mú béo ngậy, đang quẫy đạp dữ dội trên nền đất, vảy cá lấp lánh dưới ánh bình minh chói mắt. Lưu Kim Hoa, hôm nay bà mà dám đụng vào một sợi tóc của vợ tôi, thì đừng trách tôi dùng dao mổ cá chém chết bà. Tôi đứng sừng sững ở cửa như một vị thần chết, toàn thân nồng nặc mùi tanh của biển và sát khí. Tôi sải bước vào sân, kéo Tô Huyền Thanh đang sợ hãi ra sau lưng. Ánh mắt tôi găm chặt vào Lưu Kim Hoa đang chết lặng. Tay Lưu Kim Hoa cứng đờ giữa không trung, bị cái vẻ hung tợn như muốn giết người của tôi làm cho sợ hãi lùi lại 2 bước. Nhưng khi bà ta nhìn xuống đất, thấy mấy con cá quý đang nhảy tanh tách, lòng tham lấn át cả nỗi sợ. Ôi chao! Chú Hai, cứ lên cơn điên gì thế? Lưu Kim Hoa đảo mắt một vòng, lập tức đổi giọng, cái mặt béo xị nở nụ cười giả tạo. Chị dâu nào có bắt nạt Huyền Thanh? Chị đang trông bếp giúp nó đấy chứ? Ôi dào ôi! Người xưa nói cấm có sai, quay đầu là bờ. Chú Hai nhà ta giờ khá giả rồi. Cá mú to thế này, cá đuối vàng to thế kia, phải đáng giá bao nhiêu tiền nhỉ? Chú Hai này, anh chú, ngày nào cũng vác nặng ở bến tàu, vất vả lắm, đại hổ với nhị hổ cũng là cháu chú cả mà. Chú đánh được mẻ cá ngon thế này, chắc chẳng tiếc gì vài con đâu nhỉ? Bảo Huyền Thanh làm thịt 2 con cá đi, múc thêm nửa bát thịt ba chỉ nữa. Chị mang về cho anh chú nhắm rượu. Người một nhà cả mà, máu chảy ruột mềm. Trước đây chị cũng chăm lo cho các chú nhiều đấy. Nhìn bộ dạng trơ trẽn của tôi giận qua hóa cười, dạ dày tôi cuộn lên vì ghê tởm, chăm sóc người nhà cơ đấy. Tôi lạnh lùng đáp, giọng sắc như dao. Tôi quay người bước tới chặn bát, vơ lấy con dao mổ cá rỉ sét nhưng vẫn còn sắc lẹm. Tôi quay lại nhìn anh định làm gì? Lưu Kim Hoa run rẩy, giọng lạc đi, thân hình béo mầm của co rúm lại. Để tôi giúp cô nhớ lại cái gọi là chăm sóc. Tôi vung mạnh dao lên. Con dao xé gió, cắm phập xuống cái thớt gỗ bên cạnh Lưỡi dao ngập sâu 3 tấc, rung lên bần bật.
Mùa đông năm ngoái, tôi đi vắng không về. Huyền Thanh ốm liệt giường, chẳng còn sức mà dậy. Nhà hết sạch gạo 3 ngày. Cô ấy đội tuyết sang nhà cô, quỳ giữa trời tuyết xin nửa bát bột ngô. Cô đã làm gì? Cô hắt cả chậu nước cắm lợn vào người cô ấy. Đuổi cô ấy cút đi, đừng mang xui xẻo đến nhà cô. Mắt tôi đỏ ngầu, trừng trừng nhìn gương mặt tái mét của ả. Tôi gằn từng tiếng, tiến sát lại gần. Đêm 30 Tết, cả nhà bà ngồi trong nhà ăn sủi cảo bột trắng. Con gái Nhan Nhan 3 tuổi của tôi, đói quá phải ra cửa nhặt mảnh khoai khô dưới đất. Thằng đại hổ nhà bà thấy nó ngứa mắt, nó xô con bé ngã nhào xuống bùn đầy băng giá. Nhan Nhan bị đập đầu chảy máu. Bà không những không hối lỗi, còn chỉ mặt đặt tên chửi nó là cái mạng rẻ rúng. Đồ ăn mày. Huyền Thanh đứng sau nghe chuyện cũ, lấy tay che miệng, nước mắt trào ra không dứt, người run lên bần bật. Đó là những điều cô ấy chôn chặt trong lòng, những vết sẹo tủi nhục không dám chạm vào. Đây là cái gọi là chị dâu như mẹ của bà đấy à? Làm toàn chuyện xúc vật. Tôi rút con dao cá mập trên thớt, chĩa thẳng vào cái mặt béo tái mét vì sợ của bà ta. Giọng tôi như ác quỷ bò lên từ địa ngục. Hôm nay Trần Kiến Hải, tôi nói thẳng, từ nay về sau, từng đồng tôi kiếm được, từng miếng thịt tôi mua, từng con cá tôi bắt, dù tôi có đem cho Hải Âu ăn, ném xuống biển nghe tiếng động, cũng tuyệt đối không chia cho Lưu Kim Hoa bà một chút nào. Mày là đồ sói mắt trắng không nhân người thân, cút. Còn dám bước vào sân nhà tôi nửa bước, tôi chặt đứt đôi bàn tay bẩn thỉu của bà. Tôi bước tới một bước, cổ tay lật nhẹ, lưỡi dao lóe lên trước mắt ả. Giết người rồi, thằng hai điên rồi. Lưu Kim Hoa cuối cùng cũng không chịu nổi nữa, ả gào lên như lợn bị chọc tiết, vừa lăn vừa bò chạy khỏi sân, chiếc giày vải rách rơi dưới đất cũng chẳng dám quay lại nhặt, cắm đầu chạy thục mạng. Trong sân trở lại vẻ tĩnh mịch chết chóc, chỉ còn tiếng nồi thịt hầm sôi ùng ục và tiếng mấy con cá lớn quẫy đạp dưới đất. Tôi hít sâu mấy hơi, kìm nén cơn giận trong lòng, ném con dao vào chậu nước. Tôi quay lại, nhìn đôi mắt đỏ hoe, Tô Huyền Thanh vẫn còn đang bàng hoàng sợ hãi. Tôi thở dài, bước tới, dùng ngón tay thô ráp dính nước biển, vụng về lau nước mắt cho cô ấy. Cô ấy không né tránh, chỉ ngẩn ngơ nhìn tôi, như thể hôm nay mới lần đầu biết người đàn ông trước mặt. Huyền Thanh, trước đây là tôi khốn nạn, không bảo vệ được mẹ con cô, để cô phải chịu nhiều tủi thân rồi. Tôi nhìn đôi mắt đẫm lệ của cô ấy. Giọng tôi chưa bao giờ kiên định và dịu dàng đến thế, nhưng từ giờ sẽ không thế nữa. Em nhớ kỹ, ở trong cái làng này, ở cái thị trấn này, em không cần phải nhìn sắc mặt ai nữa, chẳng cần phải lấy lòng bất cứ kẻ nào. Chỉ cần em không muốn, thì dù là ai đi chăng nữa, cũng đừng hòng lấy đi của nhà mình dù chỉ một hạt gạo. Anh là Trần Kiến Hải. Từ nay, anh sẽ là chỗ dựa vững chắc nhất cho mẹ con em. Huyền Thanh nhìn tôi, đôi môi run rẩy dữ dội. Cô ấy đột ngột ngồi thụp xuống, ôm mặt như muốn trút hết bao nhiêu tủi nhục, giải tỏa hết trong tiếng khóc nghẹn ngào. Nhưng tôi biết, lần này nước mắt không còn vì tuyệt vọng hay sợ hãi, mà vì trong trái tim khô cằn bấy lâu, cuối cùng đã có một tia sáng gọi là hy vọng. Mẻ lưới hôm qua đã khiến tôi thực sự nổi danh. Tại cái làng chài Du Thụ Loan này, sau khi trả đủ tiền thuê thuyền cho căn thúc, số cá mú và cá đuối còn lại, tôi mang thẳng ra chợ đen ở thị trấn bán sạch, cộng thêm số tiền trước đó, trong tay tôi đã có vài trăm đồng. Vào đầu những năm 80, đây là số tiền khổng lồ khiến người ta phải đỏ mắt ghen tị, nhưng tôi biết, số tiền này chẳng là gì so với việc để vợ con tôi có cuộc sống tốt đẹp, chuyển lên thị trấn sống, mục tiêu làm lớp người buôn bán đầu tiên, vẫn còn xa lắm, vùng nước nông gần bờ không đủ cho tôi nhắm tới vùng biển sâu nguy hiểm hơn. Sáng hôm sau, sương mù chưa tan, tôi đã ra tới bến tàu thị trấn, mua mấy sợi dây thừng to để đi biển sâu. Cả lưỡi câu lớn và nước ngọt nữa, vừa vác mấy cuộn dây ni lông nặng trịch, đặt lên thuyền nhỏ của Bắc Căn, sau lưng sực nước mùi kem dưỡng da rẻ tiền, trộn lẫn mùi dầu tóc nồng nặc. Ôi chà, chú hai đấy à? Sáng sớm đã chăm chỉ thế nhỉ? Tôi quay đầu lại, suýt nữa thì nôn thốc nôn tháo, thấy chị dâu Lưu Kim Hoa không biết từ đâu. Lắc cái eo Tùng Phi tiến lại gần, đôi mắt tì hí của mụ đang nhìn chằm chằm vào cuộn dây ni lông tôi vừa mua. Mắt sáng rực vẻ tham lam, sau chuyện hôm qua, mụ ta vẫn còn mặt mũi mà vác sát tới. Chị tới đây làm gì? Lời tôi nói hôm qua, chị để ngoài tai à? Tôi lạnh mặt hỏi, tiện tay cầm cây gậy gỗ lên cân nhắc. Thấy tôi cầm gậy trên tay, Lưu Kim Hoa sợ hãi lùi lại nửa bước. Chú hai, đừng nóng giận thế. Hôm qua chị dâu cũng chỉ là lòng tốt làm hỏng việc. Chú xem, giờ chú phát tài rồi. Lưới xịn thế này mà mua cái một. Nhà chị dâu giờ chẳng còn hạt gạo nào, tiền công của anh chú chẳng bỏ dính răng. Hay là thế này, chú cho chị nợ 2 cân cá mú như hôm qua. Chị dâu biết điều mà. Chỉ cần chú cho, sau này chú cần gì, chị dâu đảm bảo không nói xấu chú nửa lời. Ả vừa nói,
vừa trơ trẽn nháy mắt với tôi. Ánh mắt nhấp nhúa đó ám chỉ rõ mồn một. Tôi kinh hãi trước sự mặt dày của người đàn bà này, dạ dày tôi cuộn lên vì buồn nôn. Lưu Kim Hoa, cô bị chập dây thần kinh nào à? Mà chạy đến đây giở trò lẳng lơ, tôi không chút nể nang lùi lại một bước lớn, gằn giọng, để mấy ngư dân quanh đó đều nghe rõ mồn một. Cái tâm địa bẩn thỉu của cô, để dành mà dùng trong chuồng lợn đi, muốn lừa cá của tôi à? Nằm mơ đi, tôi thấy bẩn. Mấy thanh niên trên bến nghe tiếng động, nhìn bộ dạng Lưu Kim Hoa, liền cười ồ lên. Lưu Kim Hoa thấy không những không được gì, mà còn mất mặt trước bàn dân thiên hạ, mặt mũi đỏ gay như gan lợn. Trần Kiến Hải, đồ khốn nạn, anh làm bộ thanh cao cái gì, cứ chờ đấy, có ngày tôi trông mắt xem anh lật thuyền ngoài biển. Cho dù ăn, chửi bới om sòm, che mặt bỏ chạy thục mạng, nhìn cái bóng dáng nhếch nhác ấy, tôi cười khẩy. Quay đầu định lên thuyền, thì thấy bên đống bao tải phía bến, anh cả Trần Kiến Quốc đang đứng đó, mặt đỏ bừng. Rõ ràng anh ấy đã thấy hết mọi chuyện. Anh cả cúi đầu, cái lưng còng vì gánh vác bao tải bao năm, tay nắm chặt chiếc khăn mặt rách. Đi tới trước mặt tôi, anh không nhắc chuyện Lưu Kim Hoa, mà chỉ lấy từ túi quần đầy vết mồ hôi ra, một cuộn tiền bọc trong vải, run rẩy đưa cho tôi. Kiến Hải à, giọng anh cả khản đặc. Chú định ra khơi xa à? Chỗ đó không dành cho người chưa có kinh nghiệm như chú đâu. Chú có phải tiền mua thịt hôm qua không sạch không? Có phải chú gây ra chuyện tài đình rồi không? Định bỏ trốn lánh nạn à? Đây, 5 đồng này. Anh chắt bóp nửa tháng này đấy. Chú cầm lấy mà phòng thân. Nếu gây chuyện thật thì đi ngay đi. Còn Uyển Thanh với Nhan Nhan, chừng nào anh còn hơi thở. Anh không để mẹ con nó chết đói đâu, cầm mấy tờ tiền ướt đẫm mồ hôi, nhèo nát trong tay. Mắt tôi cay xè. Đây chính là người anh cả thật thà cả đời của tôi. Dù trước kia tôi có khốn nạn đến đâu, dù anh ấy có bà vợ ghê gớm, thực dụng, nhưng trong lòng anh, tình máu mủ vẫn là trên hết. Tôi hít một hơi sâu, kiên quyết nhét tiền lại vào túi anh. Rồi từ trong thùng nước, tôi vớt 2 con cá đuối béo ngậy để dành hôm qua, đưa cho anh. Tiền anh giữ mà đóng học cho đại hổ, nhị hổ, tôi không gây chuyện. Cũng chẳng định bỏ trốn, em trai anh lần này tỉnh ngộ thật rồi. Tôi vỗ vai anh, giọng quả quyết, tôi ra khơi xa để làm nên cơ nghiệp. 2 con cá này anh cầm về, không cho ai cả. Tự nấu mà bồi bổ sức khỏe. Nếu không có gì bất trắc, 3 ngày nữa tôi về. 3 ngày này, anh trông nom giúp tôi mẹ con Uyển Thanh và Nhan Nhan. Anh cả ngẩn người nhìn tôi, như thể vừa mới quen biết tôi vậy. Hồi lâu sau, anh ấy đỏ hoe mắt, gật đầu mạnh. Được, chỉ cần chú làm ăn tử tế. Anh sẽ trông nhà giúp chú. Về đến nhà, tôi bắt đầu thu dọn kính lặn, chì và lau móc. Uyển Thanh đứng bên cạnh nhìn tôi, nhét muối hạt và lương khô vào túi lưới, ánh mắt cô ấy đầy vẻ lo âu không sao giấu nổi. Cô ấy biết, chỉ khi đến vùng biển sâu, đáng sợ kia mới cần mang theo những thứ liều mạng này. Mình không đi xa thế được không? Uyển Thanh vô thức vò vò vạt áo, giọng nhỏ như tiếng muỗi kêu. Số tiền mình đang có, chát bóp lại. Cũng đủ ăn mấy tháng rồi, biển sâu nguy hiểm lắm. Ông lý làng bên năm ngoái đi hắc thủy câu, còn chẳng tìm thấy xác. Tôi dừng tay, quay lại nhìn dáng vẻ gầy gò yếu ớt của cô ấy, lòng mềm nhũn cả ra. Tôi lấy từ trong ngực ra, tôi rút sấp tiền bán cá được mấy trăm đồng, trịnh trọng đặt vào tay cô ấy. Vợ này, cầm lấy số tiền này đi. Tôi không muốn cả đời chỉ biết cắm mặt xuống đất. Tôi muốn nhà mình phải có chỗ đứng ở cái thị trấn này. Sau này còn lên thành phố lớn mà hưởng phúc. Tin tôi đi, hải đồ trong đầu tôi đây này, còn rõ hơn cả bản đồ của Long Vương dưới biển. Uyển Thanh nhìn sấp tiền lớn trong tay, rồi ngước mắt nhìn tôi, nỗi sợ trong mắt cô ấy dường như đã vơi đi phần nào trước sự quả quyết của tôi. Cô ấy không khuyên ngăn nữa, chỉ bất ngờ bước tới, tay nắm chặt lấy vạt áo vải thô của tôi, nước mắt trực trào ra. Anh nhất định phải bình an trở về đấy. Nhan Nhan không thể không có bố, còn tôi, những lời sau cô ấy không nói ra được, nhưng đôi bàn tay nắm chặt kia đã nói lên tất cả. Lòng tôi nóng ran, bước tới dang rộng vòng tay, ôm chặt người phụ nữ khổ cực mà kiên cường này vào lòng. Đây là lần đầu tiên kể từ khi trọng sinh, tôi được ôm cô ấy thật sự. Cô ấy khựng người lại, nhưng lạ thay lại không đẩy tôi ra, mà còn khẽ tựa vào lồng ngực vững chãi của tôi. Đợi anh về, anh sẽ mua cho em chiếc váy đẹp nhất ở cửa hàng bách hóa. Tôi từ biệt vợ con, tôi lái chiếc thuyền nan, hướng theo gió tín phong Thái Bình Dương ra khơi. Mục tiêu là vùng biển chết mà vạn ngư dân đều khiếp sợ. Sau hơn 3 tiếng đồng hồ dập dềnh trên sóng, màu nước biển chuyển từ xanh biếc sang xanh thẫm sâu thẳm. Sóng biển nơi này gần như không có bọt trắng, dưới mặt nước là nỗi sợ hãi không đáy. Nhưng nhờ ký ức kiếp trước, tôi biết, trong hang đá ngầm sâu 6-7 mét dưới kia, đang giấu báu vật hiếm có được gọi là hộp mù của hải thần. Thả neo xuống, tôi cởi bỏ quần áo thừa, ngậm lấy túi da thông khí tự chế, buộc 10 cân chì vào thắt lưng, tay nắm chặt chiếc lao ngắn có ngạch, hít một hơi thật sâu,
Tôi lao mình xuống làn nước biển lạnh buốt. Dưới nước tối om, áp lực nước đè nặng lên màng nhĩ. Tôi men theo vách đá dựng đứng lặn xuống nhanh. Mấy con rắn biển cực độc bơi ngang qua. Tôi nín thở, nhẹ nhàng tránh đi. Bất chợt, giữa hai khe nứt lớn dưới đáy biển, một cặp râu to như hai nhánh san hô đỏ hiện ra trước mắt tôi. Tìm thấy rồi, tim tôi đập loạn nhịp. Là con tôm hùm bông cực hiếm. Nhìn thân hình với lớp vỏ sặc sỡ kia kìa, chắc chắn phải hơn 3 cân. Loại cực phẩm này ở kiếp trước là món ăn thượng hạng giá cả chục vạn. Đặt vào thời này, cũng đủ khiến đám thương lái tỉnh tranh nhau vỡ đầu. Tôi chậm rãi áp sát, như bóng ma lướt dọc vách đá. Con vật này cảnh giác thật. Vừa thấy động, nó quẫy đuôi cái rụp, định chui sâu vào khe đá. Muốn chạy à? Tôi nheo mắt, hai chân đạp mạnh vào nước. Nhờ lực đẩy, tôi ụp lưới trúng phóc. Tay kia cầm lao, chặn đứng cửa hang. Một trận vật lộn dưới nước, phổi tôi như muốn nổ tung vì thiếu oxy. Mắt tôi tối sầm lại, nhưng tôi nghiến răng, ghi chặt lấy lưng tôm, lôi tuột nó ra ngoài. Tôi cố hết sức bơi lên. Vừa trồi lên mặt nước, tôi tham lam hít lấy không khí trong lành, giữ chặt con tôm trong lưới. Con tôm hùm bông khổng lồ đang quẫy đạp dữ dội. Tôi quăng nó lên sàn thuyền, chưa kịp hoàn hồn. Ngoài khơi xa kia, bỗng vang lên tiếng kêu cứu thất thanh. Cứu với, cứu tôi với. Cứu, có cá mập. Tôi nhíu mày, gạt nước biển trên mặt, nhìn về phía phát ra tiếng kêu, cách chừng 300 mét. Có chiếc thuyền gỗ cũ nát đang trôi giạt, dập dềnh theo sóng dữ. Trên thuyền, 3 người ăn mặc không giống dân địa phương, mấy cô cậu trẻ tuổi, đang ôm chặt lấy nhau, sợ đến mất vía. Đám thanh niên trí thức từ thành phố về, thằng cầm đầu là Phó Nham. Ở làng lúc nào cũng tỏ vẻ thanh cao, khinh người. 2 đứa con gái còn lại, một đứa là Đỗ Quyên Quyên, đứa kia là Thẩm Băng, nổi tiếng thực dụng, thâm hiểm. Mấy đứa thành phố không biết sợ chết là gì, dám chèo thuyền gỗ mục của làng, ra tận vùng nước sâu này nghịch dại. Lúc này, quanh con thuyền nát của chúng, một con cá mập xanh dài gần 2 mét, đang lộ cái vây lưng xám đen, lượn lờ quanh mạn thuyền. Vòng vây đang khép dần lại, chắc tại chúng nó câu cá. Làm cá chết đầy thuyền, mùi máu tanh đã dẫn dụ con sắt phù biển khơi này tới. Cứu với, thuyền bên kia kìa. Cứu chúng tôi với. Thẩm Băng nhanh mắt, thấy chiếc thuyền nan của tôi đang đỗ gần đó, nó vẫy tay điên cuồng như vớ được cọc. Tôi nhìn rõ mấy cái mặt đó, bản năng thấy ghê tởm. Kiếp trước, mấy đứa thanh niên trí thức này gây chuyện trong làng không ít, nhất là thằng Phó Nham kia, từng lén nhìn Uyển Thanh tắm. Bị tôi bắt được còn già mồm, đi rêu rao khắp nơi là Uyển Thanh quyến rũ nó, nhưng ghét thì ghét. Đó là 3 mạng người, tôi không thể trơ mắt nhìn chúng bị cá mập xé xác. Tôi nhanh chóng nhảy lên thuyền, nổ máy dầu, tôi nhấn ga hết cỡ, chiếc thuyền nan gầm lên, một tiếng giận dữ, mũi thuyền trồm lên cao, lao như mũi kiếm về phía con thuyền gỗ nát kia. Ngay lúc này, con cá mập xanh không đợi được nữa, lao tới. Cái đầu cá to tướng húc thẳng vào mạn thuyền gỗ mục. Rắc một tiếng, mảng gỗ vốn đã ọp ẹp bị húc vỡ toác, nước biển ùa vào ngay lập tức. Đỗ Quyên Quyên sợ quá ngã quỵ xuống sàn thuyền, đái cả ra quần. Thẩm Băng mặt cắt không còn giọt máu, nó hét lên với tôi, Trần Kiến Hải. Là anh, mau đuổi con cá mập đi. Chỉ cần anh cứu tôi lên, số tem phiếu trong túi tôi cho anh hết, nếu không đủ chỉ tiêu về thành phố. Thậm chí, tôi cũng có thể cho anh. Tao thấy bẩn. Tôi nhổ toẹt một bãi nước bọt, thấy con cá mập há cái mồm đầy răng nhọn, chuẩn bị cú đớp chí mạng thứ hai. Tôi mặc kệ tiếng gào thét chói tai. Tôi đứng trên mũi thuyền chòng chành, hai tay siết chặt cây lao sắt dài 3 mét. Đồ xúc sinh. Chết đi, cơ bắp tôi căng cứng đến cực độ. Mắt dán chặt vào cái bóng xám dưới mặt nước. Ngay khoảnh khắc con cá mập lao lên khỏi mặt nước, tôi nương theo sóng gió, dồn lực vào thắt lưng, phóng cây lao sắt trong tay, nhanh như chớp. Phập một tiếng khô khốc, mũi lao có ngạnh cắm chuẩn xác, hiểm hóc vô cùng, xuyên thẳng vào mắt trái con quái vật, cắm sâu vào tận óc nó. Con thú săn mồi biển khơi ấy gầm lên một tiếng đau đớn khiến nó bỏ cuộc ngay. Nó quẫy đạp điên cuồng trên mặt nước, máu đỏ nhuộm loang cả một vùng, rồi giấy thoát khỏi cái lao, quẫy đuôi một cái, tháo chạy thục mạng ra khơi xa. Nguy hiểm qua rồi. 3 đứa thanh niên trí thức nằm vật trên chiếc thuyền đang ngập nước, thở hồng hộc như đống bùn nhão. Tôi lái thuyền áp sát lại, ném cho chúng sợi dây thừng. Tôi lạnh lùng bảo, buộc dây vào. Tôi kéo các người về. Không muốn đi thì thôi, ở lại đây mà làm mồi cho con cá mập khác. Sau khi được kéo vào vùng nước nông an toàn, mấy đứa trẻ thành phố vẫn còn chưa hoàn hồn, lúc này mới bắt đầu tỉnh táo lại. Thế mà thằng thanh niên trí thức tên Phó Nham kia, chẳng những không biết ơn, trái lại còn lồm cồm bò dậy, mặt hầm hầm chỉ thẳng vào mũi tôi mà quát tháo. Trần Kiến Hải, anh có thuyền tốt mà, sao giờ này mới tới cứu bọn tôi?
Anh muốn bọn tôi chết à? Anh giết được cá mập, sao không bắt nó về? Đó là tài sản công đấy. Anh có vấn đề về tư tưởng rồi, Phó Nham quen thói dùng lý lẽ áp đặt người khác. Nhưng ánh mắt hắn lại tham lam liếc nhìn tôi. Cái lưới trên bong tàu, con tôm hùm to tướng bên trong, đang khô khoắng cặp râu ngũ sắc. Anh làm bọn tôi sợ rồi, phải bồi thường đi. Đưa con tôm đó cho bọn tôi mang về, coi như đền bù tinh thần, thế thì bọn tôi không báo cáo lên đội sản xuất nữa. Báo cáo tôi như vừa nghe thấy. Câu chuyện nực cười nhất thế gian, tôi tắt máy, chậm chậm bước ra khỏi buồng lái, vặn vẹo cổ tay đang mỏi nhừ, ánh mắt lạnh lẽo nhìn hắn. Phải, không chỉ tôm hùm đâu. Anh ra khơi thế này là tư lợi, là đầu cơ tích trữ đấy. Nếu anh không chia đồ tốt cho bọn tôi. Phó Nham chưa kịp nói hết câu, tôi đã vung tay, giáng cho hắn một cái tát trời giáng, giáng thẳng vào cái mặt trắng trẻo của nó. Cái tát này, tôi dồn hết sức bình sinh, chỉ nghe cái rắc khô khốc. Phó Nham xoay người như con quay, lảo đảo trên bong tàu, rồi ngã vật xuống khoang tàu đầy vảy cá và nước biển. Nó rú lên một tiếng, phun ra ngụm máu tươi, trong đó có cả hai cái răng hàm bị gãy. Mày dám đánh thanh niên trí thức à? Hai đứa con gái kia sợ hãi hét toáng lên, lùi lại phía sau. Tôi bước tới, giẫm một chân, ghi chặt lên cái mặt vênh váo của nó. Đế giày ra nghiến mạnh lên gò nó không thương tiếc. Nghe cho rõ đây. Tao cứu được chúng mày từ miệng cá mập, thì cũng có thể vứt chúng mày như con chó chết, ném trả lại xuống biển này. Đừng có dở giọng giác ngộ với tao. Giác ngộ của tao là, đứa nào dám cướp miếng ăn của vợ con tao, thì tao bắt nó đền bằng mạng. Tôi từ từ nhấc chân ra, liếc nhìn Thẩm Băng và Đỗ Quyên đang run rẩy. Tôi gần giọng, cút. Ba đứa không dám ho he nửa lời, lồm cồm bò dậy, vội vã nhảy khỏi thuyền tôi, lội nước biển ngang thắt lưng, như lũ chuột lột chạy thục mạng lên bờ. Tôi nhìn cái dáng vẻ thảm hại của chúng, quay người lại, cẩn thận hết mức, đặt con tôm hùm bông quý giá kia vào khoang chứa nước sống. Tôi biết, nhờ con hàng này, số vốn khởi nghiệp đầu tiên của tôi sắp về tay rồi. Chợ đen thủy sản trong thị trấn vốn là nơi dành cho kẻ liều lĩnh và đầu cơ. Khi tôi xách cái giỏ nặng trĩu, bước vào phòng kín của Tiền lão bản, gã thương niên cáo già xanh sỏi này, kinh ngạc đến mức đánh rơi cả quả óc chó trên tay. Chú Kiến Hải, chú bắt được cả cụ tôm hùm dưới biển lên à? Tiền lão bản nuốt nước bọt, đeo kính lão vào, gần như dán mặt vào thành chậu thủy tinh. Trong chậu, con tôm dài hơn nửa mét, nặng hơn 3 cân, con tôm hùm bông tuyệt phẩm, đang dương oai múa vuốt, lớp vỏ ngũ sắc rực rỡ, lấp lánh dưới ánh đèn mờ. Cặp râu dài quét ngang, toát lên vẻ ngang tàng của bá chủ đại dương. Tuyệt phẩm, đúng là tuyệt phẩm. Đúng là hàng hiếm, chỉ ở cái chốn nhỏ này mới có. Nếu mà ở mấy đặc khu phía Nam, hoặc bán thẳng cho thương lái Hồng Kông, thứ này đổi được cả căn nhà đấy. Này chú em, anh không ăn chặn của chú đâu. Con tôm này, cộng thêm nửa thuyền hải sản cao cấp ngoài kia, anh chốt một giá này. 800 đồng, 800 đồng, trong cái thời mà phần lớn mọi người, một tháng chỉ kiếm được 20-30 đồng, đây đúng là số tiền khổng lồ không ai dám mơ tới. Chốt, tôi không hề chớp mắt. Tôi biết rõ với con thuyền rách này, và sức vóc đơn độc của mình, chẳng tìm được ai an toàn hơn ông chủ Tiền, hay sòng phẳng hơn đâu. Nhìn ông chủ Tiền đếm sắp tiền dày cộp, nhét vào tay tôi, cảm nhận chất giấy thô ráp của đồng tiền. Tôi hít một hơi thật sâu, có số tiền này, Huyền Thanh và Nhan Nhan sẽ thoát cảnh bữa đói bữa no. Tôi vừa quay lưng định đi, chú em dừng bước. Ông chủ Tiền vẻ mặt bí hiểm, nắm chặt lấy tay tôi, kéo tuột vào trong buồng, tiện tay cài chốt cửa lại. Tiền lão bản há thấp giọng, không còn vẻ con buồn lúc nãy nữa, ánh mắt ông ta trở nên cực kỳ nghiêm trọng. Mấy hôm nay, tôi vẫn luôn tìm một tay cừ khôi ngoài biển. Cậu hôm nay một mình một thuyền, bắt được con tôm hùm này ở vùng biển chết, chứng tỏ cậu có gan dạ. Lại còn có số hưởng nữa. Tiền lão bản, có gì ông cứ nói thẳng. Chỉ cần tiền sòng phẳng, thì dù là Diêm Vương dưới đáy biển tôi cũng dám động. Tôi bình tĩnh nhìn ông ta, Tiền lão bản nhìn quanh một lượt, rồi ghé sát tai tôi thì thầm. Cục Ngoại thương tỉnh có một vị khách lớn, đang cần gấp hải sản thượng hạng để tiếp khách ngoại quốc. Họ chỉ đích danh, muốn một con cá vàng hoang dã nặng trên 100 cân. Thứ này thường chỉ ở vùng nước sâu ngoài khơi. Mùa này, chỉ quanh Diêm Vương Tiêu hay có bão mới có thôi. Tôi giật nảy mắt. Diêm Vương Tiêu, đó là cấm địa của dân chài Du Thụ Loan chúng tôi, nơi đó đá ngầm dày đặc, dòng chảy thì quái dị, đến tàu sắt hàng chục tấn vào đó, gặp sóng gió cũng mất xác như chơi, chứ đừng nói đến cái thuyền máy nhỏ xíu của tôi. Thấy tôi chần chừ, Tiền lão bản nghiến răng, tung ra cái giá khiến tim tôi đập loạn nhịp. Tôi biết, đây là đánh cược bằng mạng sống, nên ngoài tiền công hậu hĩnh, cấp trên còn đặt cách một chỉ tiêu, chỉ cần ông mang được cá về,
Ở thị trấn, giấy phép kinh doanh cá thể số 001 sắp phát hành. Cùng một cửa hàng 2 tầng vị trí đẹp nhất mặt phố. Sẽ đứng tên ông, giấy phép kinh doanh, cửa hàng mặt phố. Đầu óc tôi nổ tung. Điều này nghĩa là gì? Nghĩa là có thân phận hợp pháp, nghĩa là tôi có thể đưa Huyền Thanh và Nhan Nhan rời xa căn nhà tranh dột nát trong làn sóng thời đại sắp tới. Chiếm lấy vị trí đắc địa nhất. Đây không chỉ là tiền, đây là chìa khóa đổi đời. Là con đường để tôi xoay chuyển số phận. Được. Việc này tôi nhận, tôi nghiến răng, ánh mắt lộ vẻ quyết liệt. Cho tôi nửa ngày chuẩn bị đồ đạc, cầm tiền, tôi không về nhà, mà đi thẳng tới lò rèn và xưởng đóng tàu ở thị trấn. Tôi dốc vốn mua bằng được cuộn dây thép tời loại to nhất, cả cái lao móc sắt đặc chế nữa, thêm mấy cái phao nổi cỡ lớn. Phen này tôi phải săn bằng được con quái vật dưới đáy biển sâu. Chiều muộn, lúc tôi kéo xe đồ nghề nặng trịch về đến cổng nhà, trời đã sầm tối, trong không khí đã nồng nặc mùi giông bão sắp ập tới. Tôi vừa dỡ xong khối chỉ đối trọng cuối cùng ngoài sân, thì phía ngoài cổng vẳng lại tiếng gọi lả lơi. Anh Kiến Hải ơi, tôi quay đầu lại nhìn, hóa ra là con bé Đỗ Quyên Quyên, đứa thanh niên trí thức về làng. Hôm nay nó trải chuốt gội đầu, tóc tai thơm phức, nó mặc chiếc áo sơ mi hoa, giặt đến bạc cả màu. Thế mà hàng cúc trước ngực lại cố tình cởi bỏ 3 cái, lấp ló da thịt trắng ngần. Nó đứng ngoài cổng, dáng điệu óng ẹo, đôi mắt ướt át nhìn tôi, chứa đầy vẻ toan tính và cả sự lả lơi. Cô đến đây làm gì? Tôi buông sợi xích sắt xuống, nhíu mày khó chịu. Anh Kiến Hải, hôm qua anh cứu chúng em. Em cứ nhớ mãi về anh. Đỗ Quyên Quyên cắn chặt môi dưới, cô ta liếc mắt đưa tình vào trong sân. Tôi biết anh giờ giàu rồi. Nhà lúc nào cũng có thịt ăn. Tôi 3 tháng nay chẳng được miếng thịt nào. Chỉ cần anh cho tôi mượn 2 cân thịt, hoặc cho tôi 2 con cá to, anh bảo gì tôi cũng làm. Tối nay này, ký túc xá tôi không có ai đâu, cái mùi rẻ tiền này xộc thẳng vào mũi, làm tôi buồn nôn quá. Đám trí thức lúc nào cũng tỏ ra thanh cao, trước miếng ăn và lợi ích, đứa nào cũng trơ trẽn như nhau. Tôi bước ra chỗ máng nước, ở đó có chậu nước rửa lòng cá, máu cá tanh tưởi nồng nặc. Được, muốn ăn thịt chứ gì, lại đây. Tôi vẫy tay gọi cô ta. Đỗ Quyên Quyên mừng rỡ, tưởng mình đã đạt được mục đích, vội cười lả lơi, uốn éo bước tới. Anh Kiến Hải, em biết anh là người biết thương người mà. Cô ta chưa dứt lời, tôi bưng chậu nước rửa cá tanh tưởi lên, không chút nể nang, tạt thẳng vào cái mặt vênh váo đó, tạt sạch vào mặt cô ta. Đỗ Quyên Quyên rú lên như lợn bị chọc tiết, người ngượm dính đầy máu tanh và lòng cá, ướt sũng từ đầu đến chân. Cô ta trông chẳng khác nào con quỷ nước hôi hám. Đồ lưu manh khốn kiếp, anh điên rồi à? Liệu hồn mà cút trước khi tôi xiên cho một nhát, cút ngay. Tôi ném mạnh cái chậu gỗ xuống chân cô ta, ánh mắt tôi sắc lẹm nhìn chằm chằm. Muốn làm gái thì đi chỗ khác mà làm, đừng có làm bẩn sân nhà tôi. Đỗ Quyên Quyên run bắn cả người, gào khóc bỏ chạy mất dạng. Đuổi xong thứ phiền phức đó, tôi quay vào nhà, ngọn đèn dầu trong nhà leo lét. Huyền Thanh đang ôm Nhan Nhan ngồi bên mép giường. Gió ngoài trời mỗi lúc một lớn, cánh cửa gỗ cũ kỹ đập vào nhau cành cạch. Kiến Hải, gió ngoài kia mạnh lắm rồi. Cây cổ thụ đầu làng cũng đang nghiêng ngả. Loa của đội vừa phát tin, bảo có bão lớn sắp đổ bộ ngoài khơi. Huyền Thanh nhìn đống xích sắt lạnh lẽo tôi để ở góc tường, cùng cây lao cá khổng lồ, giọng cô ấy run rẩy không giấu nổi. Cô ấy bước tới, anh đừng đi nữa được không? Mình trả lại tiền cọc cho người ta đi. Tiền trong nhà giờ đủ sống mấy năm rồi. Diêm Vương Tiêu là chỗ đi rồi không về được đâu. Anh mà xảy ra chuyện gì, mẹ con em biết sống sao đây? Nhìn gương mặt thanh tú đẫm lệ của vợ, lòng tôi thắt lại đau đớn. Tôi buông đồ nghề xuống, nắm chặt đôi bàn tay lạnh ngắt của em, ôm chặt em vào lòng. Huyền Thanh à, nghe anh, chuyến này anh đi là để kiếm tấm bùa hộ mệnh cho nhà mình. Chỉ cần xong chuyến này, chúng ta không chỉ dư giả tiền bạc, mà còn có giấy phép và cửa hàng trên thị trấn. Sau này em không phải chịu khổ ở cái làng này nữa, Nhan Nhan cũng được đi học trường tốt nhất thị trấn. Nhưng em chỉ cần anh bình an thôi. Huyền Thanh khóc nức nở, đấm vào ngực tôi. Anh thề, anh nhất định sẽ trở về. Anh đã vất vả lắm mới đưa được mẹ con em từ cõi chết trở về, anh còn chưa bù đắp cho hai mẹ con đủ. Em nhớ kỹ này. Dù anh có gặp Diêm Vương dưới biển, dù có bị lột da rút gân, anh cũng sẽ lần theo bùn cát dưới đáy biển, bò về gặp hai mẹ con. Đêm đã khuya, gió càng gào thét, nhưng ngọn lửa trong lòng tôi càng cháy dữ dội. Rạng sáng hôm sau, không khí ngột ngạt trước cơn bão bao trùm cả làng chài. Trời tối đen, chẳng thấy lấy một ánh sao, mặt biển đen ngòm, tĩnh mịch đến rợn người. Tôi khoác bộ áo mưa cao su dày cộp, mang theo đủ mọi đồ nghề, lái chiếc thuyền nan của Bắc Căn. Lợi dụng đêm tối, tôi lao ra vùng biển dữ. Nhưng tôi đâu có biết,
Sau khi tôi đuổi Đỗ Quyên Quyên đi tối qua, ta ôm lòng thù hận, quay sang kể chuyện tôi nhận được đơn hàng lớn cho Phó Nham biết. Còn thằng cha Phó Nham kia, kẻ tiểu nhân từng bị tôi đấm rụng 2 cây răng, lại moi tin từ chị dâu Lưu Kim Hoa, biết được giờ tôi ra khơi sáng nay, nó, Trần Kiến Hải, một thằng nát rượu cờ bạc mà cũng bắt được quái vật biển. Tao, Phó Nham, sao lại không thể? Chỉ cần cướp tay trên trước khi nó tới. Vừa hả được cơn giận này, lại còn thành anh hùng cả cái trấn này, bị cái ý nghĩ điên rồ, tham lam ấy xúi giục. Phó Nham gan to bằng trời, rủ thêm 3 thằng choai choai cũng đang đỏ mắt vì ghen ăn tức ở, lén lút cải khóa chiếc thuyền buồm 2 cột lớn nhất của đội sản xuất. Chiếc thuyền gỗ không động cơ ấy bám theo hướng đi của tôi ra ngoài khơi xa. 4 tiếng sau, tôi tới Diêm Vương Tiêu, nơi ai nghe cũng phải khiếp vía. Lúc này, những cơn gió đầu tiên của bão đã ập tới, mây đen cuồn cuộn như muốn đè nát mặt biển, mưa như chút, quét vào mặt đau rát như đinh sắt, sóng dữ dâng cao 3-4 mét tứ phía. Chiếc thuyền nan của tôi, trước sức mạnh hủy diệt của thiên nhiên, chẳng khác nào chiếc lá khô trực trở tan nát. Nhưng tôi không lùi bước, tôi buộc chặt chân vào vòng sắt trên bong. Mặc kệ mưa bão, tôi thả lưỡi câu hợp kim móc mồi lớn xuống rãnh biển sâu thẳm đang cuộn xoáy. Nửa tiếng, 1 tiếng, đúng lúc sức lực tôi sắp cạn kiệt vì sóng gió, dây câu trong tay bỗng chịu nặng. Vù, sợi dây ni lông căng cứng như dây thép. Do ma sát cực độ, nó rít lên nghe đến ghê người. Khóa hãm trên tời kêu răng rắc. Tia lửa bắn tung tóe, cắn câu rồi, tôi gầm lên. Cơ bắp 2 tay tôi nổi cuồn cuộn, ghi chặt lấy tời. Dưới nước, một bóng đen khổng lồ đang điên cuồng giãy giụa. Đó là cơn thịnh nộ của bá chủ đại dương, 100 cân, không phải, cảm nhận sức kéo khủng khiếp đó, đây chắc chắn là con cá ngừ khổng lồ gần 300 cân. 2 tiếng đồng hồ sau đó, đây là cuộc chiến sinh tử giữa người và quái vật biển sâu, mưa xối xả làm mờ mắt tôi, 2 bàn tay bị dây thừng cứa rách, máu chảy ròng ròng, kẽ tay nứt toác, máu hòa nước mưa chảy xuống. Nhưng tôi nghiến chặt răng, như con sói hoang khát máu, từng chút một thu dây câu lại. Cuối cùng, con quái vật biển sâu kiệt sức đã phải nổi lên mặt nước. Thân hình to lớn, thon dài, như một khối bạc sống, vây lưng dưới ánh chớp, lấp lánh ánh kim lạnh lẽo đáng sợ. Đúng lúc này, tôi rút mạnh, cây lao móc hợp kim nặng nối với dây thép. Tận dụng lúc bong tàu chao đảo, dồn hết sức bình sinh, phóng mạnh cây lao vào màn mưa bão. Tiếng vập trầm đục xuyên qua gió mưa. Lưỡi ngạnh bằng thép cứng, cắm vập chính xác vào sống lưng con cá ngừ. Được rồi, chỉ cần đợi nó mất máu, là tôi có thể kéo nó về bến, mở ra cuộc đời mới. Thế nhưng, ngay lúc tôi đang phấn khích đến kiệt sức, khóe mắt tôi chợt thấy, trong con sóng dữ cách chưa đầy 200 mét, xuất hiện một bóng đen, đó là con thuyền gỗ 2 đuôi của đội sản xuất. Nhìn qua ống nhòm, tôi bàng hoàng nhận ra, cột buồm con tàu đã bị bão đánh gãy lìa. Giữa vùng bão không còn động cơ, dòng hải lưu đang cuốn phăng con tàu mất lái, lao đi với tốc độ kinh hoàng, đâm thẳng về phía trước, nơi có những mỏm đá sắc nhọn, như răng quái vật đang chờ sẵn. Trên bong tàu, Phó Nham cùng mấy thanh niên trí thức đang ôm chặt lấy cột buồm gãy, đối mặt với dạn đá tử thần ngay trước mắt, họ gào khóc trong tuyệt vọng. Chỉ còn nửa phút nữa thôi, con tàu sẽ đâm sầm vào đá, tan tành trong chớp mắt. Không ai trên tàu có thể sống sót. Cứu hay không cứu? Đầu óc tôi đấu tranh dữ dội. Đám người vong ơn bội nghĩa này, chết cũng chẳng đáng tiếc, chỉ cần tôi mặc kệ họ, nửa tiếng nữa, tôi sẽ mang con cá khổng lồ này về, đổi lấy vinh hoa phú quý, nếu bọc cá để cứu họ. Giữa sóng gió cuồng nộ này, chính mạng tôi cũng khó giữ. Không cứu, chẳng liên quan đến mình, tôi cắn chặt môi đến bật máu, vị máu tanh nồng lan tỏa trong miệng, nhưng đúng khoảnh khắc đó, một tia chớp xé toạc bầu trời đêm, ánh chớp trắng dã soi rõ mặt biển đang gào thét. Tôi như thấy trong những con sóng ấy, hình ảnh Huyền Thanh kiếp trước ôm chặt Nhan Nhan, tuyệt vọng gieo mình xuống vực thẳm, bị sóng dữ nuốt chửng. Màu đỏ chói mắt ấy, dáng hình vùng vẫy rồi dần chìm vào đáy nước, đã trở thành cơn ác mộng hành hạ tôi đến chết mỗi đêm suốt mấy chục năm qua. Nước mắt tôi trào ra. Không được, trời cho mình sống lại. Không phải để trở thành kẻ máu lạnh, trơ mắt nhìn người ta bị biển nuốt chửng. Tội lỗi tôi mang đã quá đủ rồi. Nếu hôm nay thấy chết không cứu, tôi còn mặt mũi nào mà về. Đối diện với ánh mắt của Huyền Thanh và Nhan Nhan nữa, lý trí cuối cùng đã thua cuộc trước lương tâm. Tôi chộp lấy chiếc rìu, không chút do dự, nhắm thẳng vào sợi dây cáp. Thứ đang giữ lấy toàn bộ tiền đồ của mình, vung rìu chặt đứt, dây cáp đứt rồi, con cá ngừ 300 cân kéo theo chiếc lao sắt, biến mất tăm dưới đáy biển sâu, mang đi hết thảy những gì tôi sắp có được. Chạy đi, mau chạy đi cho tao. Tôi điên cuồng vặn tay lái, đẩy ga máy dầu lên mức cực hạn. Chiếc thuyền máy gầm lên xé lỏng, xé toang những con sóng dữ, như viên đạn lao đi không quay đầu. Từ phía bên cạnh, tôi lao hết tốc lực về phía con thuyền gỗ sắp đâm vào đá ngầm. Trần Kiến Hải, cứu tôi với. Phó Nham thấy thuyền tôi rồi, nước mắt nước mũi giàn giụa, gào khóc điên cuồng như thấy đấng cứu thế. Tôi nhoài nửa người ra ngoài, gào lên khản cổ, bám chặt lấy mạn thuyền vào. Chỉ còn chưa đầy 30 mét nữa là tới đá ngầm. Đùng, dầm, 2 con thuyền va chạm mạnh, tiếng nổ vang trời, át tiếng sấm rền trên không trung.
Tôi dùng chiếc thuyền máy kiên cố của mình làm tấm đệm giảm chấn, húc mạnh vào mạn sau con thuyền gỗ, dùng lực phản chấn cực lớn, cưỡng ép con thuyền đang mất lái, lệch khỏi hướng đâm vào đá ngầm. Con thuyền gỗ lướt sát qua mỏm đá sắc như dao, vượt qua được rồi. Cuối cùng thì nó đã bị đẩy vào dòng hải lưu êm hơn. Họ được cứu rồi, nhưng lực va đập kinh hoàng ấy, cộng thêm con sóng dữ cao gần 5 mét, đổ ập xuống từ bên mạn thuyền. Rác, sàn thuyền dưới chân tôi vỡ vụn. Chẳng kịp kêu lên một tiếng, chiếc thuyền máy nhỏ bé bị con sóng đen ngòm như bức tường thành lật úp. Nuốt chửng, nước biển lạnh buốt tràn vào mũi miệng tôi. Cơn choáng váng và đau đớn ập đến. Giây cuối trước khi liệm đi, trong đầu tôi chỉ còn gương mặt đẫm lệ của Uyển Thanh dưới ánh đèn và tiếng gọi bố ngây thơ của con gái Nhan Nhan. Anh xin lỗi, Uyển Thanh, có lẽ anh không về được nữa rồi. Bóng tối nhấn chìm lấy tôi. 2 ngày sau, bão tan. Tại bến tàu Du Thụ Loan, đội cứu hộ kéo về con thuyền gỗ hư hại. Cùng Phó Nham đang hoảng loạn đến bất trí. Mấy người họ nhưng chiếc thuyền máy của Căn Thúc. Và người đã nói rằng, Trần Kiến Hải, người từng muốn làm nên nghiệp lớn thời này, nay đã vĩnh viễn mất hút giữa biển khơi. Trên mặt biển, chỉ còn vài mảnh ván nát trôi giạt. Sống không thấy người, chết không thấy xác. Cùng một cơn ho xé lòng, tôi gục đầu nôn ra một ngụm lớn, nước đắng lẫn máu và cát biển. Phổi như bị nhét đầy lưỡi dao dỉ. Mỗi nhịp thở đều đau thấu xương. Tôi khó nhọc mở đôi mắt dính đầy muối. Tầm nhìn mờ đục mãi mới dần rõ lại. Bầu trời xám xịt, chết chóc. Phía trên là những mỏm đá, đen ngòm như nanh thú. Tôi chưa chết, con sóng dữ dội kia đã hất tôi lên một hòn đảo lạ. Xương sườn trái kêu răng rắc mỗi khi thở. Chắc gãy ít nhất 2 cái, bên sườn bị đá sắc nhọn rạch một đường dài nửa thước. Vết thương đã trắng bệch vì ngâm nước. Xung quanh tĩnh mịch như tờ, chỉ còn tiếng sóng vỗ vào đá vọng lại. Tôi cố gượng đứng dậy, nhưng đôi chân tê dại như đeo chì. Ngã quỵ xuống vách đá đầy hàu sắc nhọn. Huyền Thanh, tôi lẩm bẩm, giữa tiếng gió gào thét, tôi như nghe thấy tiếng con gái khóc xé lòng. Trong căn nhà tranh dồn nát ấy, nếu người trong làng mang tin tôi chết ngoài biển về, mẹ con nhà ấy biết sống sao đây? Ý nghĩ ấy vừa nhen nhóm, như ngọn lửa thiêu đốt toàn thân tôi, kéo tôi ra khỏi cơn mê man. Từ cửa tử trở về, tôi không thể chết, tôi đã thề rồi, dù Diêm Vương có gọi, tôi cũng phải bò về gặp vợ con. Tôi nghiến chặt răng, gầm lên như một con thú dữ, dùng đôi tay đỡ máu bám vào khe đá, gồng mình, lết thân vào cái hang đá tránh gió. 3 ngày sau đó đúng là địa ngục trần gian. Tôi lê lết với xương sườn gãy, nhai sống đám hàu bám trên vách đá, uống chút nước mưa, lẫn mùi phân chim rỉ ra từ khe đá. Cứ thế, tôi gồng mình vượt qua cơn sốt và nỗi đau. Đến chiều ngày thứ 3, bão tan hẳn, nước chiều rút ra xa. Tôi tập tễnh bỏ ra khỏi hang tìm cái ăn, thì thấy một vũng nước sâu bị cô lập sau khi chiều rút. Tôi khựng lại. Trong vũng nước có một cái bóng đen bạc khổng lồ đang phập phồng. Tôi dụi mắt, không dám tin. Tôi lao tới, gần như bò toài trên đá. Là nó, đúng là nó rồi. Chiếc lao hợp kim tôi liều mạng làm ở Diêm Vương Tiêu trước khi gặp nạn. Vì cứu đám thanh niên trí thức vong ơn bội nghĩa đó, mà tôi buộc phải chặt đứt dây neo. Con cá ngừ khổng lồ tôi đã thả đi. Bá chủ đại dương nặng gần 300 cân này, trên lưng nó vẫn găm chặt chiếc lao của tôi. Nó bị thương nặng trong bão. Lúc thủy triều rút lại bị dòng hải lưu lớn cuốn vào vũng nước chết này. Mắc cạn hoàn toàn rồi. Ông trời ơi! Long Vương ơi! Trần Kiến Hải, tôi chưa thua. Tôi quỳ xuống vũng nước đầy đá nhọn, nhìn con quái vật biển đang thoi thóp, ngửa mặt cười điên dại, cười mãi, nước mắt hòa máu rơi xuống đá. Số phận cuối cùng vẫn thương kẻ liều mạng. Sáng ngày thứ 4, sương mù dày đặc, tôi dùng mấy khúc gỗ trôi giạt tìm được trên đảo mảnh lưới rách nát. Tôi xé cả áo vải thô đang mặc, bện thành dây thừng, buộc tạm thành cái bè gỗ đơn sơ. Tôi buộc con cá ngừ khổng lồ đã chết, dùng chút sức tàn buộc chặt dưới bè. Nhờ nó làm phao nổi, tôi nằm dạp lên tấm ván gỗ, dùng mảnh đá mỏng làm mái chèo, nương theo dòng nước chảy ngược sáng sớm, cố hết sức trèo về phía Du Thụ Loan. Mỗi nhát trèo, vết thương ở vai và xương sườn, đau xé thịt truyền lên tận óc. Nhưng trong đầu tôi chỉ có một ý niệm, phải về nhà. Hơn 3 tiếng sau, khi bóng dáng bến tàu quen thuộc thấp thoáng trong làn sương mù, tôi gần như lả đi, chẳng còn sức mà kêu cứu. Tôi buộc cái bè vào cái cọc sắt cũ kỹ góc bến, chẳng biết lấy đâu ra sức bình sinh. Tôi cố lôi con cá 300 cân, kéo lê lên chiếc xe kéo, bỏ hoang ở bến tàu. Tôi lê tấm thân tàn tạ, mỗi bước chân để lại một vệt máu, đẩy xe về phía nhà mình. Chưa tới cổng nhà, từ đằng xa, tôi đã nghe tiếng chửi bới điên cuồng, cùng tiếng đập phá ầm ĩ. Tô Huyền Thanh, đồ đàn bà mặt dày, đồ sao chổi. Mày khắc chết bố mẹ chồng, giờ lại khắc chết cả thằng Kiến Hải đoàn mệnh kia. Nhà họ Trần tao 8 đời đen đủi.
Mới rước phải lại sao quả tạ như mày. Cái giọng chua ngoa, chói tai này. Ngoài chị dâu Lưu Kim Hoa ra, thì còn ai vào đây nữa? Ánh mắt tôi lạnh đi, rảo bước nhanh hơn qua khe hở hàng rào. Tôi thấy cảnh tượng khiến mình sôi máu. Sân nhà chật hẹp tan hoang. Mấy cái vại muối dưa đều bị đập nát bươm. Lưu Kim Hoa dẫn theo 3 thằng cháu họ mặt mũi bặm trợn, lưu manh, đang dồn Uyển Thanh tội nghiệp vào góc tường. Tóc tai Uyển Thanh rũ rượi, trên khuôn mặt xinh đẹp kia in hẳn vết tát sưng vù, khóe miệng rớm máu. Vậy mà cô ấy vẫn cố che chắn cho Nhan Nhan phía sau, hai tay như kìm sắt ôm chặt lấy cái hộp sắt đựng tiền tôi để lại trước khi đi. Chị dâu, Kiến Hải chưa chết. Trưởng tôn không tìm thấy xác anh ấy không chết đâu. Giọng Uyển Thanh khản đặc, nhưng đầy vẻ điên cuồng bất chấp. Chưa chết à? Lưu Kim Hoa nhổ toẹt bãi nước bọt xuống đất. Chống nạnh, vẻ mặt ngông cuồng, cả con thuyền bị sóng đánh nát như củi rồi. Ngay cả đám thanh niên trí thức Phó Nham cũng bảo thế, tận mắt thấy thằng hai rơi xuống xoáy nước, chẳng sủi tăm hơi, nó mà còn sống, thì tao ăn hết đất cái sân này. Điều làm tôi ghê tởm hơn là, ngoài đám đông, thằng thanh niên trí thức đạo mạo kia vẫn đứng đó. Phó Nham, còn con nhỏ Thẩm Băng chỉ muốn trèo cao kia. Sau khi xảy ra chuyện thì chột dạ, sợ quá trốn biệt về điểm thanh niên trí thức, chẳng dám ló mặt ra, chỉ có ả là dám chạy đến dậu đổ bìm leo. Phó Nham không những không đi, mà còn mặc đồ sạch sẽ, đứng đó giải nhân giải nghĩa đổ thêm dầu vào lửa. Chị dâu, chị đừng giận, chuyện này đâu phải tại thiên tai. Tại thằng Trần Kiến Hải cả thôi. Chúng tôi ở trên biển đã có lòng tốt nhắc nó có bão rồi. Nó vì muốn tranh thủ đi đánh cá bán lấy tiền, cố tình lái con thuyền nát đâm vào thuyền chúng tôi. Kết quả là tay lái nó kém, thao tác sai, nên lật thuyền. Tôi là thanh niên trí thức, tôi có thể làm chứng. Anh nói láo, Kiến Hải không phải loại người đó. Uyển Thanh như con sói mẹ bảo vệ con, trừng mắt đỏ ngầu gào lên. Tô Uyển Thanh, cô đừng có không biết điều, giờ nó chết rồi. Với tư cách là người bị hại, lẽ ra cô phải lấy số tiền bán tôm hùm gần đây, đưa ra đây bồi thường cho chúng tôi. Thấy mẹ con cô đáng thương, để chị dâu đây giữ hộ cho. Căn nhà này cũng là tổ nghiệp nhà họ Trần. Cô không có tư cách ở đây, nghe chưa? Lưu Kim Hoa được người ngoài chống lưng, càng thêm hống hách, sai bảo mấy tên lưu manh. Lấy cái hộp sắt kia lại đây cho tao. Nếu nó dám chống cự, thì dạy cho con tiện nhân này một bài học, rồi vứt cả con danh con kia ra khỏi làng. 3 tên lưu manh cười gằn, sắn tay áo lao về phía Uyển Thanh. Uyển Thanh bị dồn vào đường cùng, Uyển Thanh bỗng trở nên liều lĩnh lạ thường. Cô vội nhét hộp tiền vào tay Nhan Nhan, rồi với tay ra sau chậu nước, rút con dao có mập dỉ sét ra. Uyển Thanh hai tay nắm chặt dao, đứa nào dám bước tới. Vì quá sợ hãi và uất ức, toàn thân cô run lên bần bật. Mũi dao chĩa thẳng vào 3 gã lưu manh, thậm chí cô còn xoay ngược dao, dí chặt lưỡi dao vào cổ mình, lưỡi dao sắc lẹm lập tức cứa một đường máu trên làn da trắng. Hôm nay đứa nào dám đụng vào mẹ con tôi? Đứa nào dám cướp nhà của Kiến Hải để lại, nếu hôm nay tôi có mệnh hệ gì? Cả đời các người đừng hòng được yên thân. Đúng là con đàn bà điên. Gã cầm đầu nuốt nước bọt. Lưu Kim Hoa cũng giật mình, nhưng lòng tham khiến mụ nghiến răng. Mụ hét lên, dọa ai đấy? Nó không dám làm thật đâu. Bắt lấy nó cho tao, cướp lấy hộp tiền. Đúng lúc một gã cười gần lao tới Uyển Thanh, định giật con dao có mập. Rầm rầm, cánh cổng gỗ vốn đã siêu vẹo, bị một khúc gỗ trôi sông đâm sầm vào. Tôi đạp một cước, cánh cổng vỡ tan tành, mảnh gỗ văng tung tóe cùng tiếng động chát chúa như quả đạn pháo rơi thẳng vào sân. Thằng nào dám đụng vào vợ tao? Mọi ánh mắt đổ dồn về phía cửa. Khi nhìn rõ mặt tôi, tiếng thét của Lưu Kim Hoa nghẹn cứng trong cổ họng. Bao diêm trên tay Phó Nham rơi xuống đất. Tên lưu manh đang lao vào Tô Uyển Thanh sợ đến bủn rủn chân tay, ngã bệt xuống vũng bùn. Trông tôi lúc này chẳng khác nào con quỷ dữ. Toàn thân đầy những vết máu khô đỏ sẫm, vết thương trên đùi lộ cả thịt trắng, quần áo rách nát như rẻ lau, rong biển và bùn cát bám đầy người. Tay tôi lăm lăm chiếc đòn gánh nặng trịch. Đôi mắt vì sốt cao nhiều ngày và cơn giận dữ tột cùng, đỏ ngầu như muốn nhỏ máu. Còn trên chiếc xe kéo phía sau tôi, con cá ngừ đại dương khổng lồ, to như quả đồi, màu bạc đen, đang nằm im lìm ở đó. Cây lao móc bằng hợp kim cắm trên lưng nó, chứng minh trong cuộc chiến giữa người và biển cả này, ai mới là kẻ thắng cuộc. Lưu Kim Hoa run bắn người như bị điện giật, quần ướt sũng một mảng lớn, mùi khai nồng nặc bốc lên. Con dao trên tay Tô Uyển Thanh rơi xuống đất loảng xoảng. Cô ấy nhìn tôi, không tin vào mắt mình, cứ như đang nhìn một bóng ma. Nước mắt cô ấy trào ra, nhưng vì sợ đây chỉ là giấc mơ, mà chẳng dám bước tới. Anh về rồi đây. Tôi nhìn vết máu trên cổ cô ấy,
xót xa như đứt từng khúc ruột. Tôi quay ngoắt lại, trừng mắt nhìn kẻ vừa định động tay với Huyền Thanh. Tên cầm đầu đám lưu manh, chẳng nói chẳng rằng, tôi như con thú dữ bị chọc giận, lết cái chân quẻ, lao tới. Chiếc đòn gánh trong tay rít lên, giáng mạnh xuống. Tiếng xương gãy rợn người vang khắp làng chài. Tên đó chưa kịp kêu tiếng thứ hai, xương ống chân phải đã bị tôi quật gãy gập 90 độ. Hắn ôm chân, quằn quại dưới bùn như con giòi. Hai tên còn lại sợ mất mật, lồm cồm bò vào góc tường, ôm đầu run rẩy, chẳng dám thở mạnh. Tôi lê chiếc đòn gánh dính máu, từng bước tiến về phía kẻ đang tái mét run rẩy kia là Phó Nham. Phó Nham lùi lại từng bước, lưng nó dán chặt vào tường gạch. Mày đừng lại đây. Giết người là phạm pháp đấy. Nhìn đôi mắt như muốn ăn tươi nuốt sống của tôi, nỗi sợ khiến nó lắp bắp không thành lời. Tôi cười lạnh, từ cái túi vải rách bên hông, tôi chậm rãi rút ra một thứ, đó là con dao găm cán gỗ. Trên lưỡi dao vẫn còn vướng mấy sợi dây lưới ni lông cao cấp trông rất quen mắt, chính là thứ tôi gặp trong cơn bão. Sợi dây lưới nối với con cá ngừ đã bị cắt đứt. Phó đại trí, đồ khốn nạn. Mày đi rêu rao khắp làng, bảo là tôi thao tác sai nên đâm vào thuyền các người. Tôi đâm mạnh con dao vào bức tường đất sát tay nó, chỉ cách con nó chưa đầy một tấc. Mở mắt chó của mày ra, nhìn cho kỹ đây là cái gì. Đây là lúc tôi liều mạng đâm vào thuyền các người, để cứu các người khỏi đâm vào đá ngầm. Đồ súc sinh lấy oán báo ân. Vì ghen tị với con cá ngừ khổng lồ trong lưới tôi, mà định dùng dao cắt đứt dây cản của tôi. Kết quả vì sóng gió quá lớn, con dao từ tay mày rơi vào khoang thuyền tôi. Tôi rút con dao ra, chữ ngôn khắc rõ trên cán dao, ấn chặt vào mũi nó. Các người tự ý lấy trộm thuyền của đội, lén lút ra khơi, làm hỏng thuyền giữa sóng gió. Không những không biết ơn người cứu mạng, còn định phá hoại tài sản của tôi, mưu sát ân nhân. Giờ lại mò đến nhà tôi kích động, dựng chuyện gây rối. Từng lời tôi nói đều đâm thấu tim gan hắn, mỗi câu như một nhát búa tạ, đập cho hắn mặt cắt không còn giọt máu. Lúc này, bí thư đại đội bị tiếng ồn làm kinh động, trưởng thôn cùng hàng chục dân làng kéo đến xem. Cổng nhà tôi đã bị vây kín mít. Bí thư nhìn con dao găm khắc chữ, rồi nhìn sang Phó Nham, cái bộ dạng chột dạ, hèn nhát kia, sao còn không hiểu rõ sự tình. Phó Nham, đồ bại hoại. Bí thư tức đến run người. Cậu lấy trộm thuyền làm hỏng tài sản tập thể chưa đủ sao? Còn dối trá vu khống Trần Kiến Hải. Người đâu, bắt lấy thằng khốn này, cả mấy tên lưu manh đến cướp bóc này nữa, cho hết lại cho tôi, giải thẳng lên đồn công an xã. Mấy dân quân khỏe mạnh lập tức xông lên, như lôi một con chó chết, ấn Phó Nham và ba tên lưu manh xuống đất. Lưu Kim Hoa sợ đến mức trợn ngược mắt ngất đi, ngất lịm trong bùn đất, bị người ta ghẻ lạnh, lôi đi như lôi bao tải. Đám đông tản ra, sân nhà cuối cùng cũng yên tĩnh trở lại. Tĩnh Hàm, Tĩnh Hàm, mình đừng làm tôi sợ. Huyền Thanh chẳng màng tôi đầy máu me, tanh hôi, ôm chặt tôi vào lòng. Cô ấy khóc đến lạc cả giọng, nước mắt lã chã rơi trên mặt tôi. Đôi bàn tay từng run rẩy vì sợ hãi ấy, giờ như chiếc khóa kiên cố nhất thế gian, ôm chặt lấy tôi, không chịu buông ra dù chỉ một chút. Nhan Nhan cũng lao tới ôm lấy chân tôi, vừa khóc vừa nhét viên kẹo sữa thỏ trắng đã sắp chảy vào miệng tôi. Bố ăn kẹo đi. Ăn vào là hết đau ạ. Tôi gắng gượng nhấc bàn tay dính đầy bùn cát, khẽ xoa đầu con gái, rồi khó nhọc lau nước mắt trên mặt Huyền Thanh. Khóc cái gì? Tôi chẳng phải đã sống sót trở về rồi sao? Tôi nhìn cô ấy, cố nặn ra nụ cười còn khó coi hơn cả khóc, yếu ớt, đầy tự hào chỉ ra chiếc xe kéo ngoài cửa, con quái vật biển sâu khiến cả làng kinh ngạc. Vợ ơi! Mình nhìn xem. Việc hứa với mình, tôi làm được rồi. Nhà mình từ nay không còn khổ, không còn bị bắt nạt nữa đâu. Lời chưa dứt, tôi nhắm mắt lại, trong vòng tay ấm áp đẫm nước mắt mặn chát của Huyền Thanh. Tôi an tâm chìm vào giấc ngủ, tôi biết, khi tỉnh dậy lần nữa, đón chờ tôi sẽ là những năm 80 đầy sóng gió. Một cuộc đời mới rạng rỡ ánh dương. Giấc này tôi ngủ say lắm, như trút bỏ hết mọi mệt mỏi kiếp trước kiếp này, sạch sành xanh. Trong mơ không còn sóng dữ ngút trời, cũng chẳng còn cảnh Huyền Thanh tuyệt vọng gieo mình xuống biển, chỉ có làn nước ấm dịu dàng, cẩn thận lau sạch trên người tôi, những vết máu khô và bùn cát. Khi tôi gắng sức mở mắt ra lần nữa, trời đã sáng rõ, nắng xuyên qua khung cửa sổ rách nát của căn nhà tranh, rọi trên mặt giường, hơi chói mắt. Anh tỉnh rồi. Cuối cùng anh cũng tỉnh rồi. Huyền Thanh vẫn túc trực bên giường, lao tới ôm chầm lấy tôi, đôi mắt cô ấy đỏ hoe vì thức trắng, sưng húp như quả đào, đôi tay cô ấy siết chặt lấy cánh tay tôi, sợ rằng đây chỉ là giấc mộng mong manh.
Huyền Thanh vội lau nước mắt, quay người bưng bát nước đường đỏ còn ấm, dùng thìa đút từng chút một cho tôi. Nước ngọt ấm nóng trôi xuống cổ họng, đánh thức sức sống trong cơ thể tàn tạ này. Tôi cúi đầu nhìn lại mình, những vết thương ngoài da trên người đã được bác sĩ trạm xá thị trấn băng bó cẩn thận rồi, xương sườn gãy cũng đã nẹp lại. Nhan Nhan đâu? Tôi khẽ hỏi. Nó đang trông con cá lớn anh đánh về ngoài sân đấy. Chẳng cho ai đụng vào. Nó bảo là bố đánh đổi mạng sống mới có được. Huyền Thanh nói đến đây, nước mắt lại lã chã rơi. Kiến Hải, sau này mình đừng đi đâu nữa. Dẫu có phải ăn khoai khô mỗi ngày. Tôi chỉ cần anh sống tốt là được. Tôi nắm lấy bàn tay thô ráp của cô ấy, khẽ xoa những vết chai sạn do lao động lâu năm. Tôi kiên định lắc đầu, em à. Khổ tận cam lai rồi. Lời tôi nói ngoài sân hôm qua, mỗi câu đều là thật. Em tin anh chứ? Huyền Thanh nhìn ánh mắt trong trẻo, đầy xót xa của tôi, cuối cùng cũng gật đầu thật mạnh. Khoảnh khắc này, giữa hai vợ chồng tôi, bức tường tuyệt vọng và sợ hãi đã sụp đổ, cùng với cơn bão sinh tử ấy, đã tan biến hoàn toàn. Đúng lúc đó, ngoài sân, bỗng vang lên, tiếng còi ô tô inh ỏi. Tiếp đó là cả Du Thụ Loan náo loạn như sôi. Trời đất ơi, đây đâu phải cá. Đây là thủy quái thành tinh rồi. Thằng hai phen này đổi đời thật rồi. Bán được bao nhiêu tiền đây? Tôi gắng gượng người dậy, được Huyền Thanh dìu ra cửa. Ngoài cổng sân chật hẹp, đỗ một chiếc xe tải giải phóng mới tinh. Tiền lão bản đang dẫn một người mặc bộ trung sơn trang phẳng phiu, đeo kính gọng vàng bước vào, giữa ánh mắt kính nể của dân làng. Khi người đàn ông đó nhìn thấy trên xe kéo, con cá màu đen bạc to như quả ngư lôi đầy kinh ngạc, con cá ngừ đại dương hoang dã nặng cả 100 cân, ông ta hít một hơi lạnh, kích động đến mức suýt rơi cả kính. Tuyệt phẩm, đúng là tuyệt phẩm. Ngày mai khách ngoại quốc đến thị sát, con cá này đúng là giúp cục ngoại thương tỉnh ta. Nở mày nở mặt quá lớn rồi. Tiền lão bản cười híp cả mắt, vội bước tới trước mặt tôi, ông ấy nắm chặt lấy tay tôi. Chú Kiến Hải à, chú đúng là tay hảo hán, Diêm Vương Tiêu mà chú cũng dám xông vào, lại còn kéo được con cá khủng này về. Tôi phục chú sát đất. Theo đúng thỏa thuận, ngoài khoản thù lao hậu hĩnh của cục ngoại thương, đây là phần thưởng đặc biệt tôi xin thêm cho chú. Đúng 200 tờ 10 đồng mới cứng, được xếp ngay ngắn, đặt trên chiếc bàn gỗ cũ kỹ nhà tôi. Tổng cộng 2.000 đồng tiền mặt, chưa hết đâu. Ông chủ tiền còn đặt lên trên hai thứ. Thứ quý giá hơn cả mạng sống thời bấy giờ. Một phiếu mua xe đạp vĩnh cửu đặc cách, và một phiếu mua máy khâu bươm bướm. Trong thời buổi đầu thập niên 80, khi thu nhập bình quân chỉ 100-200 đồng, 2.000 đồng tiền mặt, cộng thêm 2 tấm phiếu quý hơn vàng này. Sắp phiếu tiền đặt cạnh nhau, cảnh tượng ấy khiến cả làng đứng hình vì choáng ngợp. Ngay cả anh Kiến Quốc cũng phải hít một hơi lạnh. Nhưng thứ khiến tôi run rẩy thực sự là thứ ông chủ tiền đưa ra cuối cùng, 2 tờ giấy đóng dấu đỏ chót kia. Chú Kiến Hải à, đây là giấy tờ thị trấn hưởng ứng chính sách nhà nước, đợt đầu cấp quyền sở hữu cửa hàng kinh doanh. Vị trí ngay ngã tư sầm uất nhất thị trấn. Nhà 2 tầng, có sân rộng. Còn đây là giấy phép kinh doanh toàn huyện. Từ hôm nay, chú Trần Kiến Hải làm ăn là đường đường chính chính được nhà nước bảo hộ. Tôi run rẩy đón lấy 2 tờ giấy mỏng manh, khóe mắt nóng ran. Đây chính là tấm kim bài miễn tử tôi cần và tấm vé thông hành đổi đời. Giao dịch xong xuôi, xe tải chở con cá khổng lồ gầm rú rời đi, để lại dân làng Du Thụ Loan bàng hoàng không dứt. Chiều hôm đó, đồng chí công an xã đã tới, phó nham vì tội trộm cắp tài sản tập thể, cố ý phá hoại tài sản người khác, cùng tội tung tin đồn, gây rối trật tự, chứng cứ rành rành, bị áp giải đi giam giữ, chờ đợi hắn là sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật. Cái mộng về thành phố của hắn tan thành mây khói. Còn mụ chị dâu độc ác Lưu Kim Hoa, vì cấu kết với bọn lưu manh, đến nhà cướp bóc, không chỉ bị thị trấn phê bình công khai, còn bị buộc phải trả lại tất cả những gì mụ đã chiếm đoạt của chúng tôi bấy lâu nay. Anh cả Trần Kiến Quốc thấy nhục nhã với tổ tiên, anh ấy tát thẳng vào mặt chị ta trước mặt cả làng, đuổi chị ta về nhà mẹ đẻ. Từ nay về sau, Lưu Kim Hoa ở Du Thụ Loan đã thành kẻ ai cũng khinh ghét, chẳng dám ngẩng mặt lên nhìn ai. Xong xuôi mọi chuyện, tôi gọi anh cả và bác Căn Thúc ra sân. Bác Căn, thuyền của bác hỏng vì cứu người. Cháu không chối bỏ trách nhiệm. Tôi rút sấp tiền giày dúi vào tay bác ấy. Số tiền này đủ để bác mua thuyền mới, loại thuyền buồm 12 mã lực, còn dư đủ để bác đan thêm 2 bộ lưới. Sau này bác còn phải ra khơi tiếp đấy. Bác Căn vốn tính gàn dở, mắt bỗng đỏ hoe. Được, bác không nhìn lầm người. Cháu là thằng đàn ông có chí. Cuối cùng tôi quay sang nhìn anh cả đang đứng lúng túng. Anh cả à, bao năm qua anh giấu chị dâu đưa tiền cho em, rồi cả lương thực cho Huyền Thanh nữa.
Em đều ghi lòng tạc dạ, tôi lấy sấp tiền khác, nhét vào bàn tay chai sạn. Vì gánh vác gia đình của anh, tiền này không phải bố thí, mà là em cho anh vay. Cái vịnh phía tây trấn hợp nuôi hàu lắm. Anh cầm lấy tiền này mà thầu lấy chỗ đó, thuê về người làm cùng, cái thân anh cũng chẳng vác nặng được mấy năm nữa đâu, đến lúc anh phải làm chủ rồi, anh cả há miệng, nghẹn lời, nước mắt trào ra, người đàn ông cứng cỏi ấy nắm chặt lấy tiền, chú hai. Chú lớn khôn thật rồi, 3 ngày sau, vết thương của tôi đã đỡ nhiều. Tôi thuê một chiếc máy cày tay, gom mấy bộ quần áo với chăn màn ít ỏi trong nhà, cuộn lại rồi chất lên xe. Cái căn nhà tranh dồn nát từng đầy rẫy đòn roi, đói khát, đau khổ và tuyệt vọng ấy, tôi chẳng muốn mang theo dù chỉ một tấm ván. Mình ơi, lên xe, mình cùng chuyển nhà thôi, lên thị trấn. Theo làn khói đen từ tiếng máy cày nổ giòn, chúng tôi rời khỏi Du Thụ Loan, trong ánh mắt ngưỡng mộ của cả làng, không một lần ngoảnh lại, hướng về tương lai tươi sáng. Chỗ ở mới trên thị trấn, rộng rãi và sáng sủa hơn tôi tưởng nhiều. Tầng 1 là cửa hàng lớn mặt phố, phía sau có cái sân nhỏ, tầng 2 là nơi ở. Mở cửa sổ ra là thấy bến cảng với biển xanh ngắt phía xa. Việc đầu tiên sau khi ổn định, tôi kéo Uyển Thanh vẫn còn đang sót tiền, vào cửa hàng bách hóa lớn nhất thị trấn. Đồng chí ơi, lấy cho tôi chiếc váy vải tơ tằm màu đỏ kia xuống, cả đôi giày da gót thấp màu đen nữa. Tôi chỉ vào bộ đồ nổi bật nhất trong tủ kính nói. Kiến Hải, đắt quá anh ơi. Em đẻ con rồi. Mặc màu mè thế này cho ai xem chứ? Cho anh xem, tôi bá đạo nhét quần áo vào tay cô ấy, rồi đẩy vào phòng thử đồ. Vợ Trần Kiến Hải tôi, phải mặc những bộ đồ đẹp nhất. Vài phút sau, khi Huyền Thanh thay đồ xong, bước ra với khuôn mặt đỏ ửng, tôi giữ người, chiếc váy đỏ rực, ôm lấy vòng eo thon nhỏ. Làn da trắng ngần nổi bật trên nền váy đỏ, đẹp đến ngỡ ngàng, đôi mắt từng đầy vẻ sợ hãi. Giờ đây vì thẹn thùng và hạnh phúc, mà rạng rỡ như nắng xuân tháng 3, người phụ nữ từng chịu bao khổ cực cùng tôi, cuối cùng đã trở lại, vẻ đẹp xuân sắc ngày nào. Tôi bước tới, nhẹ nhàng ôm lấy cô ấy, khóe mắt cay cay. Mùa thu năm 1980, cửa hàng hải sản Kiến Hải chính thức khai trương tại ngã tư thị trấn, pháo nổ giòn giã, trống chiêng vang dội, nhờ con mắt nhìn hàng chuẩn xác, cùng kinh nghiệm kinh doanh từ kiếp trước. Ngay ngày đầu mở hàng, tôi đã ký được hợp đồng cung ứng dài hạn cho các nhà hàng lớn trong huyện. Nhìn khách khứa ra vào tấp nập và Huyền Thanh đang cười tươi rói ở quầy thu ngân, tôi biết tôi đã bắt kịp chuyến tàu làm giàu thời đổi mới. Đêm khuya thanh vắng, cửa hàng đã đóng cửa, Nhan Nhan ôm con búp bê mới mua hôm nay, đã ngủ say trên chiếc giường êm ái. Khóe miệng vẫn còn vương nụ cười ngọt ngào. Huyền Thanh rửa mặt xong, nhẹ nhàng bước ra ban công, vòng tay ôm lấy eo tôi từ phía sau, áp vào lưng tôi. Kiến Hải à? Em cứ ngỡ như mình đang mơ. Chỉ sợ tỉnh dậy, anh lại trở về như trước kia. Cả ngôi nhà đẹp đẽ này cũng biến mất. Cô ấy thì thầm, giọng nói đầy vẻ luyến tiếc cuộc sống hiện tại. Tôi quay người lại, ôm chặt lấy cô ấy vào lòng, cúi đầu hôn lên trán cô ấy. Em à, không phải mơ đâu. Thằng Trần Kiến Hải nát rượu, cờ bạc ngày trước, đã chết trong trận bão biển đó rồi. Tôi bây giờ chỉ là người đàn ông sống vì em và Nhan Nhan. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn qua cửa sổ tầng 2, hướng về phía xa, biển khơi sâu thẳm từng suýt dập tắt mọi hy vọng, nay lại ban cho tôi cuộc đời mới. Cả bầu trời sao rực rỡ trên mặt biển kia nữa, khói bếp nhân gian, vỗ về lòng người nhất. Mọi hối hận và đau khổ kiếp trước cuối cùng đã được xóa sạch ở kiếp này. Tôi nắm chặt tay Tô Huyền Thanh, cảm nhận hơi ấm trong lòng bàn tay, lòng bình yên và đủ đầy chưa từng có. Người ta bảo lãng tử quay đầu quý hơn vàng. Tôi, Trần Kiến Hải, cuối cùng đã dùng mạng này, giữa làn sóng cuộn trào của thập niên 80, đổi lại được báu vật vô giá nhất đời mình. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất.
Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình Luận Phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình Luận Phim Channel.